Con yêu dấu của ta, hôm nay ta mời con ngồi lại bên ta để nghe hơi thở nhẹ nhàng của trời đang thì thầm, dẫn con vượt qua những ngày khổ đau mỏi mệt. Nếu trong lòng con đang chất chứa nhiều nỗi lo, nhiều vết thương chưa kịp lành, ta muốn con biết rằng bàn tay ta vẫn nắm lấy con, chẳng bao giờ buông. Con có thể để lại lời cầu nguyện hoặc chia sẻ tâm tình trong phần bình luận, để ta và những người anh chị em cùng hiệp lòng nâng đỡ và cầu thay cho con. Khổ đau mà con đang mang đôi khi tưởng như không thể vượt qua, nhưng ta đã thấy hết và ta đang làm việc âm thầm để đổi thay câu chuyện của con. Ta không trách con vì những lần yếu đuối, vì ta hiểu những giọt nước mắt đó là tiếng kêu cứu thầm lặng mà con chẳng biết nói cùng ai. Mỗi khi con tưởng như mình đã chạm đến giới hạn chịu đựng, ta lại đến gần hơn, đặt tay lên vai con và nói rằng con không hề một mình đâu. Đừng nghĩ rằng khổ đau này là dấu chấm hết, vì ta đang biến nó thành một khúc nhạc mới, nơi con hát lên bài ca của sự sống và hy vọng. Con hãy nhắm mắt lại, hít thở thật sâu để cảm nhận dòng suối bình an đang chảy từ trái tim ta, rót vào từng ngóc ngách tâm hồn con. Có những nỗi đau con không thể tự giải thích, nhưng con có thể tin rằng ta cho phép nó xảy ra để một điều tốt hơn sẽ xuất hiện. Khi mọi cánh cửa đóng lại, con thường nghĩ rằng ta đã rời bỏ, nhưng thật ra ta đang dẫn con đến một cánh cửa khác, rộng hơn và đầy ánh sáng. Hãy nhớ, con không cần phải hiểu mọi lý do, con chỉ cần nắm chặt tay ta và bước từng bước, vì ta biết rõ con đang đi đâu. Ngay cả khi những giọt nước mắt làm mờ tầm nhìn, ta vẫn nhìn thấy con, và ta vẫn kiên nhẫn đợi con quay về nương náu trong vòng tay ta. Ta đã nghe từng lời cầu nguyện của con, dù nó chỉ là những tiếng thở dài trong đêm, ta vẫn xem đó như một lời nguyện quý giá. Khổ đau không phải để giết chết con, mà để rèn luyện con, như vàng được tinh luyện qua lửa, trở nên sáng ngời và quý giá hơn bao giờ hết. Khi con nghĩ rằng mình yếu đuối, ta lại nhìn thấy một sức mạnh tiềm ẩn bên trong, chờ được đánh thức khi con dám tin vào ta. Những vết thương hôm nay, một ngày kia sẽ trở thành chứng nhân, để con kể lại rằng ta đã yêu thương và nâng đỡ con như thế nào. Ta muốn con tin rằng không có một giọt nước mắt nào của con rơi xuống mà ta không biết, và không có một tiếng kêu nào mà ta không nghe. Có thể con đang ở giữa một đêm tối dài, nhưng ta chính là bình minh, và ta sẽ phá tan mọi bóng tối vây quanh đời con. Khổ đau chỉ là một đoạn đường, chứ không phải điểm đến, và con sẽ thấy ta đứng đợi ở cuối con đường với vòng tay rộng mở. Ta hứa rằng nếu con tiếp tục bước đi với ta, mọi thương tích sẽ được chữa lành, và trái tim con sẽ học lại cách mỉm cười. Con cần nhớ rằng ta không bao giờ rời mắt khỏi con, ngay cả trong những khoảnh khắc tưởng như không ai để ý đến sự hiện diện của con trên thế gian này. Ta đã nhìn thấy những giọt nước mắt rơi trong im lặng, những tiếng thở dài mà con cố giấu đi, và ta ôm trọn tất cả vào lòng thương xót của ta. Không một giọt nước mắt nào rơi xuống mà không được ta ghi nhớ, không một nỗi đau nào mà ta không chạm đến để chữa lành bằng tình yêu vô điều kiện. Khi con mệt mỏi, hãy đến và ngồi lại bên ta, để ta đặt tay lên đôi vai run rẩy của con và rót vào con sức mạnh từ trời. Có thể con không thấy kết quả ngay, nhưng con hãy tin rằng ta đang làm việc trong thầm lặng, dọn sạch những chướng ngại chắn ngang lối con đi. Mỗi khổ đau con trải qua sẽ trở thành chứng cứ cho thấy ta quyền năng thế nào, và tình yêu của ta không bao giờ cạn kiệt dành cho con. Ta không muốn con chỉ sống sót qua những ngày khó khăn, ta muốn con bước qua với niềm hy vọng và tìm thấy chính ta giữa đêm tối. Khi gió bão thổi mạnh, con hãy biết rằng ta chính là nơi ẩn náu, là thành trì vững chắc mà không một thế lực nào có thể phá hủy. Con không cần phải hiểu vì sao mọi chuyện xảy ra, con chỉ cần tin rằng ta đã nhìn thấy bức tranh toàn cảnh, và ta biết đường đi an toàn nhất cho con. Mỗi lần con vấp ngã, ta không đứng xa quan sát, nhưng ta cúi xuống, nâng con dậy và lau khô nước mắt trên gò má con. Con đừng lo rằng mình đang đi chậm, bởi vì ta quan tâm nhiều hơn đến việc con đang đi cùng ta, chứ không phải tốc độ con bước.
Ta đã chuẩn bị sẵn những khoảng nghỉ ngơi trên hành trình, nơi con có thể dừng lại, hít thở và nhận lại sức mới trước khi tiếp tục. Đừng để tiếng ồn của thế gian làm lu mờ tiếng thì thầm của ta, bởi vì trong tiếng thì thầm đó, con sẽ tìm thấy sự hướng dẫn và bình an. Ngay cả khi con cảm thấy mình đang mất tất cả, con vẫn còn ta, và ta chính là tất cả những gì con cần để tiếp tục sống. Có những lúc ta cho phép con đi qua đồng vắng, không phải để bỏ rơi con, nhưng để dạy con biết tìm nguồn nước sự sống nơi chính ta. Mỗi thử thách sẽ trở thành bài học, mỗi vết thương sẽ trở thành câu chuyện, và mỗi chiến thắng sẽ trở thành lời ca ngợi danh ta. Ta muốn con nhớ rằng không có con đường nào quá tối nếu con để ta bước cùng, và không có vực sâu nào quá sâu nếu con nắm tay ta. Khi con thấy mình yếu đuối, đó là lúc quyền năng ta được bày tỏ trọn vẹn nhất, và đó là khi con hiểu rằng sức mạnh thật sự đến từ trời. Ta biết con mệt, nhưng con không hề vô dụng hay bỏ đi, bởi vì trong mắt ta, con luôn là tạo vật quý giá và được yêu thương. Ngày mai của con vẫn đang được ta viết tiếp, và nó sẽ chứa đựng những trang mới, nơi khổ đau chỉ còn là ký ức của quá khứ. Con đừng nghĩ rằng khổ đau là dấu hiệu ta bỏ rơi, vì chính trong gian khó, con sẽ nhận ra tình yêu và sự che chở của ta chưa từng thay đổi. Mỗi khi con bước đi trong bóng tối, hãy nhớ rằng ta là ánh sáng, dẫn dắt từng bước của con đến nơi bình an và phục hồi. Ta không hứa rằng con sẽ không bao giờ gặp thử thách, nhưng ta hứa rằng con sẽ không phải đối diện chúng một mình. Khi gánh nặng trên vai con quá sức chịu đựng, hãy đặt nó xuống dưới chân ta, để ta mang giúp con và ban cho con sự nghỉ ngơi. Con không cần phải chứng tỏ sức mạnh trước mặt ta, vì ta biết rõ con yếu đuối thế nào và ta vẫn yêu thương con không điều kiện. Ta đã thấy những lần con cố gắng đứng dậy, dù ngã xuống nhiều lần, và ta vui mừng vì con không từ bỏ đức tin nơi ta. Khổ đau không phải là định mệnh của con, nó chỉ là một phần của hành trình để con học cách tin cậy ta nhiều hơn. Khi con cảm thấy mệt mỏi và bối rối, ta sẽ là nguồn bình an và sự rõ ràng, giúp con biết đâu là hướng đi đúng. Ta muốn con hiểu rằng giá trị của con không nằm ở thành tích hay thất bại, mà ở việc con thuộc về ta mãi mãi. Ngay cả khi người khác không hiểu con, ta vẫn hiểu, và ta luôn kiên nhẫn lắng nghe mọi lời thì thầm trong trái tim con. Đừng để những lời nói tiêu cực của thế gian khiến con nghi ngờ giá trị bản thân, vì ta đã tạo nên con với mục đích cao quý. Nếu con cảm thấy con đường phía trước quá dài, hãy chia nó thành từng bước nhỏ, và ta sẽ đồng hành cùng con trong từng bước ấy. Mỗi lần con chọn tha thứ, dù bị tổn thương sâu sắc, con đang giống ta hơn, và con sẽ thấy lòng mình được chữa lành. Ta muốn con học cách trông cậy vào ta nhiều hơn là vào hoàn cảnh, vì hoàn cảnh thay đổi nhưng tình yêu ta thì không. Khi con cảm thấy mình lạc lối, ta sẽ dùng lời ta như ngọn đèn, soi sáng từng bước để con không còn sợ hãi. Con đừng ngại đến gần ta với mọi cảm xúc thật nhất, vì ta yêu sự chân thành hơn là những lời cầu nguyện hoàn hảo. Khi cánh cửa này đóng lại, con hãy tin rằng ta đã chuẩn bị một cánh cửa khác, tốt hơn và phù hợp với con hơn. Mỗi lần con ngã, ta sẽ nhắc con rằng đây chỉ là tạm thời, và con có thể đứng dậy mạnh mẽ hơn trước. Ta biết con không hoàn hảo, nhưng chính sự yếu đuối của con lại là cơ hội để ta bày tỏ sức mạnh và ân điển của ta. Con hãy bước tiếp với niềm tin rằng khổ đau hôm nay sẽ trở thành lời chứng vinh hiển cho tình yêu và sự thành tín của ta. Con hãy nhớ rằng mọi thử thách, dù lớn hay nhỏ, đều là cơ hội để con khám phá sâu hơn tình yêu và quyền năng của ta dành cho đời sống con. Khi con cảm thấy mỏi mệt, hãy cho phép ta làm nơi nương náu, để cơn bão trong lòng con được lắng dịu và trái tim con tìm lại bình yên. Ta biết rằng đôi khi con muốn buông xuôi, nhưng ta vẫn nhẹ nhàng thì thầm rằng con còn có hy vọng và tương lai trong kế hoạch của ta. Mỗi vết thương con đang mang, ta sẽ biến thành một dấu ấn của sự phục hồi, để con biết rằng ta luôn làm mọi sự trở nên mới. Đừng sợ hãi khi con không nhìn thấy hết con đường, vì ta đã thấy từ đầu đến cuối,
và ta sẽ dắt con từng bước an toàn. Khi nỗi buồn bao phủ, con hãy tìm đến ta, bởi ta là nguồn an ủi và là đấng lau khô mọi giọt nước mắt của con. Ta không hứa rằng con sẽ không rơi lệ, nhưng ta hứa rằng mỗi giọt nước mắt ấy sẽ được ta cất giữ như một báu vật quý giá. Con hãy tin rằng không có khổ đau nào là vô nghĩa, bởi ta có thể dùng chính nỗi đau đó để bày tỏ ơn phước và tình yêu của ta. Nếu con cảm thấy mình cô đơn, hãy nhớ rằng ta chưa bao giờ rời bỏ con, và ta đang bước bên con trong từng nhịp tim. Khi con bị người đời hiểu lầm hoặc chối bỏ, ta vẫn tiếp nhận con, và không một ai có thể lấy con ra khỏi tay ta. Ta mong con học cách dừng lại để lắng nghe tiếng ta, vì trong tiếng thì thầm đó con sẽ tìm được câu trả lời mà lòng con khao khát. Mỗi buổi sáng, khi con mở mắt ra, đó là một lời nhắc rằng ta vẫn đang viết tiếp câu chuyện đời con bằng tình yêu và ân điển. Con đừng sợ sự thay đổi, vì đôi khi ta phải đóng một cánh cửa cũ để mở ra một cánh cửa dẫn con đến sự sống dư dật hơn. Nếu con cảm thấy yếu đuối, hãy gọi ta, bởi sức mạnh của ta sẽ được trọn vẹn trong chính sự yếu đuối của con. Ta muốn con biết rằng thất bại không định nghĩa con, và ta có thể dùng chính những thất bại đó để đưa con đến nơi con cần đến. Khi con nhìn thấy vết sẹo trên tâm hồn mình, hãy nhớ rằng đó là minh chứng cho việc con đã sống sót nhờ tình yêu ta. Con đừng để những ký ức đau buồn cướp đi niềm vui hiện tại, vì ta đang làm điều mới và muốn con đón nhận nó bằng trọn trái tim. Ta đã chuẩn bị cho con những ngày tốt đẹp phía trước, nơi mà mọi nước mắt sẽ được lau khô và mọi nỗi sợ sẽ tan biến. Con chỉ cần nắm chặt tay ta và bước đi từng ngày trong niềm tin, vì ta sẽ không bao giờ để con lạc mất phương hướng. Con hãy biết rằng khổ đau không thể ngăn cản ta đến với con, bởi tình yêu ta mạnh mẽ hơn mọi thử thách và bóng tối trên trần gian này. Khi con đứng trước ngã rẽ mà không biết chọn hướng nào, ta sẽ là tiếng thì thầm chỉ dẫn để con bước đi trong sự bình an và khôn ngoan. Ta không muốn con sợ hãi tương lai, vì ta đã đi trước con, dọn đường và chuẩn bị sẵn mọi điều tốt lành cho bước chân con. Mỗi khi con thấy mình quá nhỏ bé giữa cuộc đời rộng lớn, hãy nhớ rằng ta chính là đấng bao phủ con bằng đôi cánh quyền năng và dịu dàng. Ta nhìn thấy những đêm con trằn trọc vì lo âu, và ta đã ở đó, đặt sự bình an nhẹ nhàng vào tâm hồn con khi con ngủ. Con đừng nghĩ rằng lời cầu nguyện nhỏ bé của con không đủ mạnh, bởi ta lắng nghe từng lời, và ta làm việc ngay cả khi con chưa nhìn thấy. Ta đã viết sẵn một kế hoạch đầy hy vọng cho đời sống con, và không điều gì có thể phá hủy kế hoạch ấy khi con bước đi cùng ta. Khi mọi người quay lưng, ta sẽ đứng lại bên con, vì tình yêu ta không bao giờ thay đổi theo hoàn cảnh hay cảm xúc của con. Ta biết con đã nhiều lần cố gắng mà chưa thấy kết quả, nhưng con hãy kiên nhẫn, vì thời điểm ta định luôn là tốt nhất cho con. Con đừng để những thất vọng làm con từ bỏ, bởi chính lúc con yếu đuối nhất là khi quyền năng ta được bày tỏ mạnh mẽ nhất. Mỗi bước con đi qua đồng vắng, ta sẽ làm nở hoa giữa sa mạc và biến nơi khô cằn thành dòng suối sự sống. Ta muốn con học cách nhìn khổ đau như một mùa tạm thời, bởi mùa xuân mới của con đang đến gần hơn mỗi ngày. Khi cơn bão trong lòng con nổi lên, ta sẽ phán lệnh yên lặng để con được nghỉ ngơi và tin cậy rằng ta đang kiểm soát mọi sự. Ta không hứa rằng con sẽ luôn cảm thấy dễ dàng, nhưng ta hứa rằng con sẽ luôn có đủ sức mạnh để vượt qua. Nếu con lạc lối, ta sẽ tìm kiếm và đưa con trở về, vì con luôn thuộc về ta và không bao giờ bị bỏ rơi. Con hãy dành thời gian ở trong sự hiện diện của ta, vì chỉ nơi đó con mới tìm được sự chữa lành thật sự cho tâm hồn mình. Khi con yếu đuối, hãy nói với ta, vì ta không bao giờ trách mắng con vì sự mệt mỏi hay những giọt nước mắt của con. Mỗi lời ta phán là lời sống, và khi con giữ lấy, nó sẽ nâng đỡ con qua những ngày u tối nhất của đời mình. Ta yêu con không vì con hoàn hảo, nhưng vì con là con, và vì ta đã chọn con từ trước khi thế gian được hình thành. Con hãy biết rằng mọi điều ta làm cho con đều xuất phát từ tình yêu,
ngay cả khi con chưa thể hiểu hết lý do trong thời điểm hiện tại. Khi con gục ngã vì mệt mỏi, ta sẽ nâng con dậy và đặt con trên con đường dẫn đến sự chữa lành và phục hồi hoàn toàn. Ta không bao giờ đo lường giá trị của con bằng những thành tựu, nhưng bằng tình yêu con dành cho ta và cho những người xung quanh. Khi con rơi vào những ngày u tối, hãy tìm đến ta, vì ta là ánh sáng xua tan mọi bóng đêm trong đời con. Ta đã chuẩn bị sẵn sự khích lệ cho mỗi buổi sáng, để con bắt đầu ngày mới với niềm tin và hy vọng vững vàng. Mỗi lần con chọn tin cậy ta thay vì sợ hãi, con đang mở cánh cửa cho phước lành và phép lạ tuôn đổ trong đời sống mình. Ta biết con mong chờ một câu trả lời nhanh chóng, nhưng đôi khi sự chờ đợi lại là nơi ta rèn luyện sự bền lòng và đức tin của con. Con đừng nghĩ rằng sự chậm trễ là sự từ chối, vì ta vẫn đang làm việc và chuẩn bị điều tốt nhất cho con đúng lúc. Khi trái tim con nặng trĩu vì mất mát, ta sẽ ở đó, lau khô nước mắt và lấp đầy khoảng trống bằng tình yêu vô điều kiện. Ta muốn con tin rằng không một khoảnh khắc nào của con là vô ích, vì ta biến mọi điều thành ích lợi cho những ai yêu mến ta. Nếu con cảm thấy mình đang đi ngược dòng, đừng sợ, vì ta đang dùng chính dòng nước chảy xiết đó để đưa con đến nơi ta định. Khi con cảm thấy mình yếu đuối nhất, đó chính là lúc quyền năng ta bày tỏ mạnh mẽ nhất và nâng đỡ con vượt qua giới hạn của bản thân. Con đừng bỏ cuộc khi chưa thấy kết quả, bởi ta có thể thay đổi mọi sự chỉ trong khoảnh khắc theo ý muốn của ta. Mỗi lời ta hứa là chắc chắn, và con có thể bám vào đó như một mỏ neo giữ con vững vàng giữa biển đời đầy sóng gió. Ta không nhìn con qua lăng kính thất bại, nhưng qua kế hoạch hoàn hảo mà ta đã định sẵn cho con từ trước khi con chào đời. Khi con không biết nói gì trong lời cầu nguyện, chỉ cần ngồi yên trong sự hiện diện của ta, ta sẽ hiểu cả điều con chưa thể diễn đạt. Con hãy học cách tạ ơn ta ngay cả trong khó khăn, vì lòng biết ơn mở ra cánh cửa cho phép lạ và bình an tuôn chảy. Ta đã viết câu chuyện đời con với những chương đầy ánh sáng, và khổ đau chỉ là một đoạn ngắn để con thấy giá trị của hạnh phúc thật. Con chỉ cần bước từng bước với niềm tin, vì ta sẽ luôn đi trước, bảo vệ và hướng dẫn con đến đích an toàn. Con đừng để quá khứ níu giữ đôi chân, vì ta đã giải thoát con và ban cho con một khởi đầu mới đầy ân điển và hy vọng. Khi những ký ức đau buồn quay về, hãy để ta chạm vào, và ta sẽ biến chúng thành lời chứng cho tình yêu và quyền năng của ta. Ta không muốn con sống trong sự sợ hãi, vì tình yêu hoàn hảo của ta sẽ xua tan mọi lo lắng và ban cho con sự bình an trọn vẹn. Khi con yếu đuối, ta sẽ là sức mạnh. Khi con lạc lối, ta sẽ là ánh sáng dẫn con về con đường an toàn. Mỗi ngày con đến gần ta hơn là mỗi ngày con được chữa lành, và khổ đau dần trở thành bước đệm để con trưởng thành trong đức tin. Ta đã đặt trong con một sức mạnh bền bỉ, và khi con tin cậy ta, sức mạnh ấy sẽ trỗi dậy để giúp con vượt qua mọi hoàn cảnh. Khi con cảm thấy mình đơn độc, hãy nhớ rằng ta vẫn ở bên, nắm tay con và dẫn con đi qua mọi dông bão. Ta không bỏ rơi con giữa biển khổ, nhưng sẽ dắt con đến bờ bình an, nơi con tìm thấy niềm vui và sự phục hồi. Mỗi lời ta hứa là chắc chắn và sẽ ứng nghiệm đúng thời điểm ta định, để mang đến điều tốt nhất cho con. Khi mọi thứ xung quanh trở nên mơ hồ, con hãy tập trung vào lời ta, vì đó là ngọn đèn soi sáng bước chân con. Ta biết con đôi khi nghi ngờ, nhưng ta không trách mắng, mà nhẹ nhàng nhắc rằng đức tin con cần chính là tin vào ta, dù chưa thấy kết quả. Khi con ở trong sự hiện diện của ta, mọi gánh nặng sẽ nhẹ đi, và lòng con sẽ tràn đầy sự bình an khó tả. Ta sẽ biến nỗi sợ thành sự can đảm, và biến những giọt nước mắt thành những giọt mưa phước lành tưới mát linh hồn con. Khi con ngã, ta sẽ đỡ con dậy, lau khô nước mắt và nói rằng con vẫn còn hành trình phía trước để tiếp tục bước đi. Ta đã thấy mọi vết thương con mang, và ta hứa sẽ chữa lành chúng, để con không còn bị trói buộc bởi nỗi đau cũ. Mỗi thử thách con trải qua sẽ làm đức tin con lớn lên, và khiến con hiểu rõ hơn về tình yêu không điều kiện của ta.
Khi con cảm thấy mất phương hướng, ta sẽ hướng dẫn con bằng lời và Thánh Linh để con biết đâu là con đường đúng. Con không phải chiến đấu một mình, vì ta đã đi trước và sắp xếp mọi sự để con có thể chiến thắng trong mọi tình huống. Ta yêu con không vì những gì con làm được, nhưng vì con là con của ta, và ta không bao giờ thay đổi tình yêu ấy. Khi con mệt mỏi và muốn dừng lại, hãy nhớ rằng ta là nguồn sức mạnh, và ta sẽ nâng con lên bằng cánh tay đầy quyền năng. Ta đã nghe tiếng lòng con thở than trong đêm, và ta đến để ban cho con sự an ủi cùng một niềm hy vọng mới mẻ. Mỗi khi con vấp ngã, ta không quay lưng bỏ đi, nhưng ta ở đó để kéo con dậy và lau khô nước mắt của con. Khi con cảm thấy mọi cánh cửa đóng lại, hãy tin rằng ta đang chuẩn bị mở ra một cánh cửa tốt hơn dành riêng cho con. Ta không muốn con đánh mất niềm vui, vì niềm vui trong ta sẽ trở thành sức mạnh giúp con vững vàng giữa sóng gió. Khi nỗi buồn muốn chiếm lấy tâm trí, con hãy trao nó cho ta, và ta sẽ biến nó thành bài hát ngợi khen. Ta đã đặt một ánh sáng trong lòng con, và ánh sáng ấy sẽ không bị dập tắt bởi bóng tối hay sự sợ hãi. Khi con không thể bước đi, ta sẽ bồng con trên vai, để con được nghỉ ngơi và vẫn tiếp tục hành trình. Con hãy nhớ rằng khổ đau chỉ là tạm thời, nhưng niềm vui ta ban là đời đời không ai có thể cướp mất. Ta sẽ dùng chính những điều con tưởng như hủy hoại mình để xây dựng con mạnh mẽ hơn, kiên cường hơn và đầy đức tin hơn. Khi con cảm thấy mình không đủ tốt, hãy nhớ rằng ta đã chọn con, và ta nhìn thấy vẻ đẹp mà con chưa từng nhận ra. Ta không chỉ chữa lành vết thương bên ngoài, mà còn chạm đến sâu bên trong, nơi con cần sự phục hồi lớn nhất. Khi con ở trong tay ta, không một thế lực nào có thể hủy hoại con, vì ta là thành trì bảo vệ vững chắc quanh con. Ta sẽ dạy con cách bước đi trong sự bình an, ngay cả khi xung quanh đầy hỗn loạn và bất an. Mỗi lời cầu nguyện con dâng lên đều được ta lắng nghe, và ta sẽ trả lời vào thời điểm mang lại ích lợi lớn nhất cho con. Khi con không biết phải nói gì, chỉ cần thì thầm tên ta, và ta sẽ đến ngay để nâng đỡ linh hồn con. Ta yêu con bằng một tình yêu không điều kiện, và tình yêu ấy sẽ theo con suốt mọi chặng đường của cuộc đời. Dù con đang ở trong thung lũng sâu, ta vẫn ở bên, và sẽ dẫn con ra nơi đầy ánh sáng và sự sống. Hãy tin rằng khổ đau hôm nay sẽ biến mất, và bình minh của sự chữa lành sẽ sớm chiếu sáng trên con. Con đừng sợ khi trước mắt là bóng tối, vì ta vẫn đang cầm tay con, dẫn con đi qua mọi chặng đường đầy thử thách với tình yêu không bao giờ thay đổi. Khi con cảm thấy mệt mỏi vì gánh nặng cuộc đời, hãy ngồi xuống bên ta, để ta ban cho con sự nghỉ ngơi và nguồn sức mạnh mới từ thiên đàng. Ta biết con đã nhiều lần ngã quỵ vì yếu đuối, nhưng ta chưa từng rời bỏ con, và ta luôn ở bên nâng con dậy, dìu con bước tiếp. Mỗi lần con thở dài trong đêm tối cô đơn, ta đều nghe thấy, và ta đến gần để lau khô nước mắt và ban bình an cho tâm hồn con. Khi con không biết phải đi đâu giữa ngã rẽ cuộc đời, ta sẽ là tiếng thì thầm nhẹ nhàng, chỉ cho con hướng đi an toàn và đầy hy vọng. Con đừng lo lắng về những điều con không thể kiểm soát, vì ta đang nắm giữ mọi sự trong tay quyền năng, và ta không bao giờ để con thất vọng. Ta đã nhìn thấy những giọt nước mắt con rơi vì bị tổn thương, và ta sẽ biến chúng thành hạt giống để nở hoa trong mùa vui mừng sắp tới. Khi con cảm thấy cô đơn giữa đám đông, hãy nhớ rằng ta đang bước ngay bên cạnh, lắng nghe mọi lời thì thầm và thấu hiểu mọi cảm xúc sâu kín của con. Mỗi ngày mới là một cơ hội để con kinh nghiệm sự nhân từ của ta, và để ta chứng minh rằng tình yêu ta dành cho con là bất diệt. Ta không hứa rằng con sẽ không gặp bão tố, nhưng ta hứa rằng khi bão đến, ta sẽ là thành trì vững chắc để bảo vệ con khỏi mọi nguy hiểm. Khi con mất phương hướng, đừng hoảng sợ, vì ta sẽ là ngọn đèn soi bước con, và là kim chỉ nam đưa con về đúng nơi ta muốn. Con đừng để quá khứ trói buộc hiện tại, vì ta đã xóa sạch mọi lỗi lầm, và ban cho con một khởi đầu mới đầy hy vọng và phước hạnh. Ta yêu con không phải vì con hoàn hảo, mà vì con là con,
và vì ta đã chọn con từ trước khi thế gian này được dựng nên. Khi con yếu đuối, hãy đến với ta, vì sức mạnh ta sẽ trở nên trọn vẹn trong sự yếu đuối và biến con thành người chiến thắng. Mỗi lời ta hứa đều chắc chắn và không bao giờ thay đổi. Con có thể bám vào đó như một mỏ neo vững chắc trong biển đời đầy sóng gió. Khi con phải chờ đợi lâu hơn con mong muốn, hãy tin rằng ta đang chuẩn bị điều tốt hơn gấp nhiều lần điều con từng mơ ước. Ta biết con đã trải qua những đêm dài không ngủ, nhưng ta cũng biết một buổi sáng bình yên đang đến để sưởi ấm trái tim con. Khi con yếu lòng và muốn bỏ cuộc, ta sẽ thì thầm vào tâm hồn con rằng con được yêu, được chọn và được giữ an toàn mãi mãi. Con hãy nắm tay ta thật chặt, vì bàn tay ta sẽ không bao giờ buông con, ngay cả khi con lạc bước trong bóng tối dày đặc. Mỗi thử thách con đối diện chỉ là một phần của hành trình, nhưng tình yêu ta dành cho con sẽ tồn tại đời đời và không bao giờ phai nhạt. Khi con cảm thấy mình không đủ tốt, hãy nhìn vào mắt ta để thấy rằng con vô giá và đáng được yêu thương không điều kiện. Ta sẽ biến mọi nỗi đau của con thành bài hát ngợi khen và biến những giọt nước mắt thành dòng sông phước hạnh tràn đầy. Khi con thấy mình đứng một mình giữa chiến trận, hãy nhớ rằng ta đã bao quanh con bằng đội quân thiên sứ bảo vệ con khỏi mọi hiểm nguy. Ta không bao giờ quên những giấc mơ con đặt nơi ta, và ta sẽ làm chúng thành hiện thực vào thời điểm ta đã định sẵn. Khi con cảm thấy mỏi mệt vì cuộc sống, ta sẽ là nguồn sức mạnh tuôn tràn, làm mới tâm hồn và ban thêm năng lượng để con tiếp tục. Mỗi ngày ta đều dõi theo con, chăm sóc từng bước con đi và sẵn sàng nâng con lên khi con vấp ngã giữa đường. Khi con không biết nói gì trong lời cầu nguyện, hãy cứ yên lặng, vì ta hiểu cả những điều con không thể diễn đạt bằng lời. Ta sẽ dẫn con đi qua thung lũng tối tăm và đưa con đến nơi đồng cỏ xanh tươi cùng dòng nước mát lành để con được nghỉ ngơi. Con chỉ cần bước tiếp trong niềm tin, vì ta luôn đi trước, dọn đường và chuẩn bị mọi điều tốt đẹp nhất cho con. Ta ở đây, ngay lúc này và mãi mãi để yêu thương, dẫn dắt và giúp con vượt qua mọi khổ đau trong đời sống này. Con đừng sợ những cơn bão bất ngờ ập đến, vì ta sẽ che chở con và biến cơn bão thành cơn mưa phước lành tưới mát linh hồn con. Khi con cảm thấy con đường mình đi đầy sỏi đá, hãy biết rằng ta đang đi cùng, và từng bước con đặt xuống đều được ta gìn giữ. Mỗi khi con lạc lối giữa rừng tối, ta sẽ là ánh sáng, soi tỏ đường con và dẫn con ra nơi an toàn tràn ngập bình an. Ta biết con đã nhiều lần gục ngã, nhưng ta chưa từng từ bỏ và luôn kiên nhẫn chờ con đứng dậy để tiếp tục hành trình cùng ta. Khi con mỏi mệt vì gánh nặng, ta sẽ đặt đôi tay yêu thương lên vai con và ban sức mạnh mới để con bước tiếp vững vàng. Ta không để con một mình đối diện gian nan, nhưng sẽ luôn ở bên, nâng đỡ và bảo vệ con khỏi mọi sự dữ rình rập xung quanh. Con hãy nhớ rằng mỗi giọt nước mắt con rơi xuống đều được ta thu vào bình và được biến thành bằng chứng cho tình yêu ta. Khi con mất hy vọng, ta sẽ gieo vào lòng con một hạt giống mới để niềm tin lại nảy mầm và lớn lên mạnh mẽ hơn trước. Mỗi lời ta hứa đều vững chắc, con có thể nương dựa vào đó như một nền móng, giữ con đứng vững giữa những cơn gió mạnh. Khi con thấy mình yếu đuối, hãy đến gần ta, vì sức mạnh ta sẽ được hoàn thiện trong sự yếu đuối của con, khiến con trở nên kiên cường. Ta yêu con không vì con hoàn hảo, nhưng vì con là tạo vật ta dựng nên, và con mang giá trị quý báu không thể đo đếm. Khi cánh cửa này đóng lại, con đừng thất vọng, vì ta đã chuẩn bị sẵn một cánh cửa khác dẫn đến nơi tốt đẹp hơn cho con. Ta muốn con tin rằng mọi sự xảy ra đều có mục đích, và ta sẽ biến mọi điều xấu thành điều tốt cho con. Khi con cảm thấy mình đơn độc, hãy nhớ rằng ta chưa bao giờ rời xa, và ta vẫn ở đây để nghe mọi lời con nói. Ta đã đặt trong con một ý chí mạnh mẽ, và nó sẽ trỗi dậy khi con lựa chọn tin cậy ta giữa nghịch cảnh. Khi con không thể cầu nguyện thành lời, hãy cứ ở yên, vì ta hiểu cả tiếng thở dài sâu thẳm trong lòng con. Ta sẽ làm khô mọi giọt nước mắt
và thay thế nỗi buồn của con bằng tiếng cười trọn vẹn đến từ sự hiện diện ta. Khi con bị người đời từ chối, hãy nhớ rằng ta tiếp nhận con và tình yêu ta không bao giờ thay đổi. Mỗi bước con đi trong đức tin sẽ đưa con đến gần hơn với kế hoạch tốt lành ta đã định cho đời sống con. Ta không quên những ước mơ con đặt nơi ta, và ta sẽ hoàn thành chúng vào đúng thời điểm ta đã chọn. Khi con thấy mọi thứ quanh mình đổ nát, ta sẽ xây dựng lại từ nền móng và khiến mọi sự trở nên vững chắc hơn trước. Ta đã bảo vệ con khỏi nhiều nguy hiểm mà con không hề hay biết, và sẽ tiếp tục làm như vậy suốt cả đời con. Khi con bị vây quanh bởi tiếng ồn và hỗn loạn, ta sẽ thì thầm, đem lại sự bình an sâu sắc cho tâm hồn con. Ta muốn con nhớ rằng khổ đau chỉ là tạm thời, nhưng niềm vui ta ban là đời đời không bao giờ phai tàn. Khi con thấy mình ở cuối sức lực, hãy trao gánh nặng cho ta, vì ta sẽ gánh thay và ban sự nghỉ ngơi. Ta sẽ làm mới tâm trí con, giúp con nhìn mọi việc bằng góc nhìn của đức tin, chứ không phải bằng nỗi sợ hãi. Khi con nghi ngờ bản thân, hãy nghe tiếng ta nhắc rằng con đủ mạnh mẽ để vượt qua, bởi ta đang ở trong con. Mỗi ngày con sống là một bằng chứng cho sự thành tín của ta, và là cơ hội để con kinh nghiệm tình yêu ta sâu đậm hơn. Ta ở đây hôm nay, ngày mai và mãi mãi để yêu thương, dẫn dắt và giúp con vượt qua mọi khổ đau của cuộc đời này. Con hãy biết rằng khổ đau không thể ngăn cản tình yêu ta, vì ta đã vượt qua mọi giới hạn để đến gần và ở bên con mãi mãi không rời xa. Khi con cảm thấy mình lạc lối giữa đêm tối, ta sẽ là ngọn đèn dẫn đường, để con không còn sợ hãi hay hoang mang trước những thử thách. Ta biết con đã trải qua nhiều mất mát, nhưng ta sẽ bù đắp tất cả và ban cho con những điều vượt xa mọi điều con từng ước ao. Khi con yếu đuối đến mức không thể đứng dậy, ta sẽ cúi xuống, nắm lấy tay con và nâng con lên bằng sức mạnh từ thiên đàng. Ta đã nhìn thấy từng bước con đi qua nước mắt, và ta hứa sẽ biến từng giọt ấy thành lời chứng về quyền năng và sự thành tín của ta. Khi con bị phản bội, hãy nhớ rằng ta là đấng trung tín, và tình yêu ta không bao giờ thay đổi theo thời gian hay hoàn cảnh. Mỗi khi con thấy mình cô độc, ta sẽ nhắc con rằng con không bao giờ một mình, vì ta ở ngay bên, bước song hành với con. Ta không hứa rằng con sẽ tránh khỏi mọi thử thách, nhưng ta hứa rằng ta sẽ luôn giúp con vượt qua chúng với chiến thắng. Khi con cầu nguyện trong nước mắt, ta lắng nghe từng tiếng, và ta sẽ trả lời theo cách tốt nhất cho linh hồn và tương lai con. Ta yêu con không chỉ vì con là con của ta, mà còn vì ta đã chọn con để thực hiện những mục đích lớn lao trên đất này. Khi con yếu lòng, hãy đến bên ta để nhận được sức mạnh mới và sự an ủi ngọt ngào làm dịu mọi vết thương trong tâm hồn con. Mỗi lời ta phán là lời sống, và nếu con giữ lấy, nó sẽ nâng đỡ con qua mọi bão tố và thử thách trong cuộc đời này. Khi con không thấy đường đi, hãy nhắm mắt lại, nắm tay ta thật chặt và bước theo sự dẫn dắt nhẹ nhàng từ ta. Ta biết con lo sợ cho ngày mai, nhưng ta đã ở đó, chuẩn bị sẵn mọi điều cần thiết để con bước đi an toàn. Khi con gục ngã, ta không trách mắng, nhưng ôm con vào lòng để con cảm nhận được tình yêu không điều kiện của ta. Mỗi thử thách con trải qua là một cơ hội để con thấy quyền năng và sự chăm sóc chu đáo của ta dành cho mình. Ta không muốn con mang gánh nặng một mình, vì ta đã sẵn sàng gánh giúp con mọi ưu phiền và lo toan. Khi con ở giữa biển động, ta sẽ phán yên lặng để con thấy bình an ngay cả khi sóng gió chưa tan biến. Ta đã viết câu chuyện đời con với những chương tràn đầy hy vọng, và khổ đau chỉ là một phần nhỏ trong kế hoạch vĩ đại đó. Khi con thấy mình không đủ, ta sẽ nhắc rằng ta chính là đấng đủ cho con, và sức mạnh của ta sẽ bù đắp mọi thiếu sót. Con đừng sợ khi bóng tối kéo dài, vì bình minh ta ban chắc chắn sẽ đến, mang theo sự ấm áp và ánh sáng mới cho con. Ta sẽ biến những mất mát của con thành cơ hội để con thấy rõ tình yêu và lòng nhân từ của ta. Khi con không thể tiếp tục, ta sẽ bồng con trên vai và đưa con đến nơi an toàn để con được nghỉ ngơi.
Mỗi ngày ta ban cho con là một cơ hội mới để bắt đầu lại và để thấy phước hạnh tuôn tràn trong cuộc sống con. Khi con thấy mình bị bao vây bởi sự sợ hãi, ta sẽ bao bọc con bằng sự bình an vượt mọi hiểu biết. Ta không bỏ rơi con giữa đường, nhưng sẽ đi cùng con cho đến khi hoàn thành mục đích ta đã định. Khi con cảm thấy mình vô giá trị, hãy nghe ta nói rằng con được yêu thương và quý trọng vô cùng. Mỗi bước con đi với ta sẽ đưa con đến gần hơn với tự do và sự chữa lành trọn vẹn. Ta ở đây, bây giờ và mãi mãi, để yêu thương, dẫn dắt và giúp con vượt qua mọi khổ đau cho đến ngày con ở cùng ta. Khi con bước đi giữa sa mạc khô cằn, ta sẽ làm tuôn trào dòng nước sự sống, để tâm hồn con được tươi mới và mạnh mẽ trở lại mỗi ngày. Ta đã thấy những lúc con mỏi mệt nhưng vẫn cố bước đi, và ta sẽ ban cho con phần thưởng xứng đáng vì sự trung tín ấy. Khi con cảm thấy không ai hiểu mình, hãy nhớ rằng ta hiểu mọi suy nghĩ, và ta trân trọng từng giọt nước mắt con đã rơi xuống. Mỗi lời cầu nguyện con dâng lên đều được ta ghi nhớ, và ta sẽ đáp lời vào thời điểm mang lại nhiều ích lợi nhất cho linh hồn con. Khi con sợ hãi vì bóng tối bao quanh, ta sẽ trở thành ánh sáng, chiếu rọi từng bước con đi, để con không còn lo lắng. Ta không bao giờ để con chiến đấu một mình, nhưng sẽ luôn ở bên, trao cho con sức mạnh và can đảm vượt qua thử thách. Khi con bị tổn thương bởi những lời nói cay nghiệt, ta sẽ chữa lành trái tim và dạy con tha thứ bằng tình yêu ta. Ta đã chuẩn bị một con đường bình an cho con, ngay cả khi xung quanh đầy hỗn loạn và bất an. Khi con yếu đuối và muốn bỏ cuộc, hãy nghe tiếng ta nhắc rằng con được yêu thương vô điều kiện và không bao giờ bị bỏ rơi. Mỗi khi con ngã, ta sẽ đỡ con dậy và ban cho con sức mạnh mới để tiếp tục bước đi với niềm hy vọng. Ta biết con đã trải qua những mất mát sâu sắc, nhưng ta sẽ bù đắp bằng những phước hạnh lớn lao hơn gấp nhiều lần. Khi con bị bao vây bởi nỗi sợ, ta sẽ bao quanh con bằng sự bảo vệ từ thiên đàng, để con đứng vững vàng. Mỗi ngày ta ban cho con là một cơ hội mới, để con cảm nhận sự thành tín và nhân từ của ta. Khi con cảm thấy mình không đủ mạnh, ta sẽ ban sức lực để con vượt qua mọi chướng ngại đang chắn ngang đường đi. Ta yêu con không phải vì con hoàn hảo, nhưng vì con là tạo vật ta tạo dựng với một mục đích cao quý. Khi con không biết nên làm gì, hãy tìm kiếm ta, và ta sẽ chỉ cho con đường đúng. Mỗi thử thách con gặp phải đều là cơ hội để con trưởng thành hơn trong đức tin và kinh nghiệm tình yêu sâu sắc hơn từ ta. Khi con cảm thấy bị lạc lõng, hãy nhớ rằng ta đang tìm kiếm con và sẽ dẫn con về nơi an toàn. Ta không quên những giấc mơ con đã đặt nơi ta, và ta sẽ thực hiện chúng vào đúng thời điểm. Khi con thấy mình kiệt sức, ta sẽ làm mới tâm trí và ban cho con sự bình an vượt mọi hiểu biết. Mỗi lời hứa của ta là chắc chắn, con có thể tin cậy và nương dựa hoàn toàn. Khi con cần sức mạnh, ta sẽ ban cho con nhiều hơn điều con tưởng tượng, để con chiến thắng mọi gian khó. Ta đã đi trước con, dọn đường và loại bỏ những nguy hiểm mà con chưa kịp nhìn thấy. Khi con cảm thấy đơn độc giữa cuộc chiến, hãy biết rằng ta ở ngay bên, chiến đấu cùng con. Mỗi ngày ta quan sát con và vui mừng khi thấy con bước đi trong niềm tin. Khi con cầu xin sự hướng dẫn, ta sẽ trả lời bằng lời ta và dẫn con đến lối đi đúng. Ta sẽ biến khổ đau hôm nay thành niềm vui mai sau, để con biết rằng mọi sự đều có mục đích. Khi con bước đi cùng ta, không một sức mạnh nào có thể ngăn cản con đạt đến điều ta đã định sẵn. Ta ở đây để yêu thương, nâng đỡ và giúp con vượt qua mọi khổ đau cho đến khi con đạt đến sự sống vĩnh cửu. Con đừng sợ khi con đường trước mặt dường như dài vô tận, vì ta đang đi cùng con, giữ nhịp bước và dẫn con đến nơi an toàn. Khi con cảm thấy mọi thứ xung quanh sụp đổ, hãy nhớ rằng ta là nền móng vững chắc, không bao giờ bị lay chuyển trước mọi biến động của đời sống. Ta đã thấy những lần con im lặng chịu đựng, và ta muốn con biết rằng ta luôn lắng nghe ngay cả khi con không nói ra một lời.
Khi con yếu đuối, ta sẽ là sức mạnh. Khi con mỏi mệt, ta sẽ là sự nghỉ ngơi để con được hồi phục. Mỗi thử thách mà con đối diện không phải để hủy hoại, nhưng để chuẩn bị con cho những điều tốt đẹp và lớn lao hơn. Ta không bỏ mặc con giữa đường, nhưng sẽ đi bên cạnh, hướng dẫn và bảo vệ con từng bước. Khi bóng tối bao phủ, ta sẽ là ánh sáng, và khi bão nổi lên, ta sẽ là sự bình an ở giữa cơn bão. Con hãy tin rằng khổ đau hôm nay chỉ là tạm thời, và niềm vui sẽ đến vào đúng thời điểm ta định. Mỗi lời ta phán đều chắc chắn, và con có thể đặt trọn niềm tin vào đó mà không lo lắng hay nghi ngờ. Khi con mỏi mệt vì chờ đợi, ta muốn con biết rằng sự chờ đợi sẽ đem lại kết quả vượt ngoài mong đợi của con. Ta đã đặt trong con một ý chí kiên cường, và khi con dựa vào ta, ý chí đó sẽ giúp con đứng vững. Khi con không thể nhìn thấy đường đi, hãy nắm chặt tay ta và để ta dẫn dắt từng bước. Ta yêu con không vì con hoàn hảo, mà vì con là con, và vì ta đã chọn con từ thuở ban đầu. Khi con bị tổn thương, ta sẽ chữa lành, và khi con lạc lối, ta sẽ đưa con trở về. Mỗi ngày con thức dậy là một bằng chứng rằng ta vẫn còn kế hoạch tốt lành dành cho con. Khi con yếu lòng, hãy nhớ rằng sức mạnh ta được bày tỏ trọn vẹn trong sự yếu đuối của con. Ta không quên bất kỳ lời cầu nguyện nào con đã dâng lên, dù là lời thì thầm trong đêm tối. Khi con thấy mình đơn độc, hãy nhớ rằng ta đang ở gần, lắng nghe và chia sẻ mọi gánh nặng với con. Ta sẽ biến những mất mát thành cơ hội, và biến khổ đau thành lời chứng về tình yêu và quyền năng ta. Khi con thấy mọi cánh cửa đóng lại, hãy tin rằng ta đang mở một cánh cửa tốt hơn dành cho con. Ta đã bảo vệ con khỏi nhiều điều con không hay biết, và sẽ tiếp tục như vậy trọn đời con. Khi con không thể cầu nguyện, hãy ngồi yên, vì ta hiểu cả những điều con không nói thành lời. Ta muốn con học cách nhìn mọi sự qua lăng kính của đức tin, chứ không phải của nỗi sợ hãi. Khi con thấy mình bị bao vây, ta sẽ làm tan biến mọi mối đe dọa và đặt con trong sự an toàn. Mỗi bước con đi cùng ta sẽ dẫn con đến gần hơn với sự chữa lành và tự do trọn vẹn. Khi con nghi ngờ bản thân, hãy nghe ta nhắc rằng con đủ mạnh mẽ để vượt qua vì ta đang ở trong con. Ta sẽ đổi mới tâm trí con và ban cho con một tấm lòng đầy hy vọng và can đảm. Khi con gặp thử thách, hãy xem đó là cơ hội để thấy ta làm việc cách kỳ diệu. Ta ở đây, hôm nay và mãi mãi, để yêu thương, dẫn dắt và giúp con vượt qua mọi khổ đau trong cuộc đời. Khi con bước đi trong thung lũng bóng tối, hãy nhớ rằng ta đang đi bên cạnh, bảo vệ con khỏi mọi nguy hiểm và dẫn con đến nơi đầy ánh sáng. Ta đã thấy những lúc con gục ngã vì mỏi mệt, nhưng ta luôn ở đó, đỡ con đứng dậy và ban cho con sức mạnh để tiếp tục. Khi con mất hy vọng, ta sẽ gieo vào lòng con một hạt giống mới, để niềm tin lại nảy mầm và lớn lên mạnh mẽ hơn trước. Ta yêu con không phải vì con hoàn hảo, mà vì con là con của ta, và ta đã chọn con từ trước khi thế gian bắt đầu. Khi con không biết phải đi đâu, hãy tìm ta, vì ta sẽ chỉ cho con đường đúng và an toàn. Ta đã chuẩn bị sẵn một kế hoạch tốt lành cho con, và không điều gì có thể phá hủy kế hoạch đó khi con bước đi cùng ta. Khi con yếu đuối, hãy đến bên ta, vì sức mạnh ta sẽ hoàn thiện trong sự yếu đuối của con, giúp con vượt qua mọi thử thách. Ta không quên những lời cầu nguyện con đã dâng lên, dù chỉ là tiếng thở dài trong đêm tối, và ta sẽ đáp lời vào đúng lúc. Khi con cảm thấy đơn độc, hãy nhớ rằng ta vẫn ở gần, và vòng tay ta luôn rộng mở để ôm lấy con. Mỗi bước đi với ta sẽ đưa con đến gần hơn với sự chữa lành và tự do mà con tìm kiếm bấy lâu nay. Khi con bị tổn thương bởi những lời cay nghiệt, ta sẽ chữa lành trái tim và dạy con tha thứ như ta đã tha thứ cho con. Ta đã bảo vệ con khỏi những điều xấu xa mà con không hề hay biết, và sẽ tiếp tục bảo vệ suốt đời con. Khi con nghi ngờ bản thân, hãy nhớ rằng ta đã đặt trong con sức mạnh để vượt qua mọi giới hạn và thử thách. Mỗi ngày ta ban cho con là một cơ hội mới,
để con kinh nghiệm sự thành tín và tình yêu bền vững của ta. Khi con mỏi mệt vì gánh nặng, ta sẽ gánh thay con và ban cho con sự nghỉ ngơi ngọt ngào. Ta sẽ biến những mất mát thành phước hạnh và biến mọi khổ đau thành lời chứng về tình yêu và quyền năng ta. Khi con không thể cầu nguyện, hãy ngồi yên trong sự hiện diện của ta, vì ta hiểu cả những điều con không nói thành lời. Ta muốn con học cách nhìn mọi việc qua lăng kính đức tin, để không sợ hãi trước những điều chưa biết. Khi con bị bao vây bởi sự sợ hãi, ta sẽ bao bọc con bằng sự bình an vượt trên mọi sự hiểu biết của con. Mỗi thử thách con đối diện là một cơ hội để trưởng thành và để thấy rõ hơn bàn tay ta đang hành động. Khi con mất phương hướng, ta sẽ là ngọn đèn soi đường và là kim chỉ nam dẫn con đến đúng đích. Ta yêu con bằng tình yêu đời đời, và tình yêu ấy không bao giờ phai nhạt dù bất cứ điều gì xảy ra. Khi con yếu lòng, hãy đến bên ta để nhận sự an ủi và khích lệ mà chỉ ta mới có thể ban. Ta đã viết câu chuyện đời con với những chương tràn đầy hy vọng, và khổ đau chỉ là một phần ngắn ngủi. Khi con thấy mình ở cuối sức lực, hãy trao gánh nặng cho ta, vì ta sẽ gánh thay con. Mỗi lời ta hứa đều chắc chắn, con có thể tin tưởng và bám chặt như một mỏ neo giữa biển đời đầy sóng gió. Khi con bước đi cùng ta, không sức mạnh nào có thể ngăn cản con đạt đến mục đích ta định sẵn. Ta ở đây, hôm nay và mãi mãi, để yêu thương, dẫn dắt và giúp con vượt qua mọi khổ đau. Con yêu dấu, ta biết hành trình của con chưa hề dễ dàng. Từng bước con đi đều in dấu của mồ hôi, nước mắt và những vết thương chưa kịp lành. Những thử thách đã đến không báo trước, khiến con nhiều lần chao đảo, tưởng chừng như sẽ ngã gục và mất đi lý do để tiếp tục bước về phía trước. Nhưng con ơi, chính trong những giờ phút ấy, ta đã ở bên, lặng lẽ nâng con dậy và thì thầm vào lòng con rằng: đừng sợ, ta vẫn ở đây. Có những khổ đau không biến mất ngay lập tức, nhưng khi con bước đi cùng ta, từng sợi xích sẽ dần đứt và từng lớp mây đen sẽ tan ra. Ta muốn con nhớ rằng con không chỉ là người đang chịu đựng, con là người được ta chọn để qua con, tình yêu và quyền năng ta được bày tỏ. Khi cánh tay con mỏi mệt, hãy để ta nắm lấy. Khi trái tim con chịu nặng, hãy để ta là nơi con tựa đầu nghỉ ngơi. Không một tiếng thở dài nào của con bị lãng quên, không một giọt lệ nào của con rơi mà không được ta nâng niu trong bàn tay đầy yêu thương. Con từng nghĩ rằng mình đang chiến đấu một mình, nhưng con ơi, chính trong khoảnh khắc yếu đuối nhất, ta đã bao quanh con bằng sự bảo vệ không thể lay chuyển. Mọi bước chân con đi đều nằm trong kế hoạch của ta, và mọi thử thách chỉ là một phần của hành trình dẫn đến phước hạnh lớn hơn. Con có thể chưa thấy kết quả ngay lúc này, nhưng ta muốn con tin rằng hạt giống hy vọng ta gieo sẽ nở hoa vào thời điểm hoàn hảo nhất. Và con ơi, nếu hôm nay con đang mang trong lòng những gánh nặng, hãy để lại đôi lời trong phần bình luận để ta và các anh chị em cùng cầu nguyện cho con. Không phải ngẫu nhiên mà con nghe được những lời này, bởi đây là tiếng gọi từ thiên đàng, nhắc con rằng con vẫn được yêu thương vô điều kiện. Ngay cả khi thế gian khước từ, ta vẫn dang rộng vòng tay. Ngay cả khi mọi cánh cửa đóng lại, ta vẫn mở ra lối đi mà không ai có thể ngăn cản. Con sẽ thấy từng thử thách từng khiến con run rẩy, nay trở thành minh chứng về sự can thiệp của ta và về sức mạnh con có được nhờ ta ở cùng. Hãy để trái tim con đập theo nhịp của niềm tin, để từng hơi thở con lấy vào đều đầy ắp sự hiện diện của ta. Dù bóng tối vẫn còn bao quanh, ánh sáng ta vẫn lớn hơn, và dù gió bão vẫn nổi lên, tiếng ta vẫn dịu êm trong tâm hồn con. Con không cần phải hiểu hết mọi điều, con chỉ cần nắm tay ta và bước đi từng bước nhỏ, vì ta biết rõ con đang đi về đâu. Những lời hứa ta ban không bao giờ rỗng tuếch, và những kế hoạch ta dành cho con luôn tốt lành, đầy hy vọng và bình an. Con ơi, hãy nghỉ ngơi trong sự thật này. Khổ đau không tồn tại mãi mãi, và ta sẽ biến mọi sự dữ thành điều lành cho con. Ngày con thấy rõ tất cả, con sẽ mỉm cười và nói: cảm ơn Chúa vì đã không bỏ con.
ngay cả khi con yếu đuối nhất. Con yêu dấu, ta biết đôi khi con vẫn nghi ngờ chính mình, nghi ngờ khả năng vượt qua thử thách và nghi ngờ cả con đường mà ta đang dẫn dắt con. Nhưng con ơi, hãy nhớ rằng sức mạnh thật sự không đến từ việc con không bao giờ vấp ngã, mà từ việc con đứng dậy mỗi lần ngã cùng với bàn tay ta. Ta chưa từng yêu cầu con phải hoàn hảo, ta chỉ mời gọi con đến gần, trao cho ta trái tim chân thật và để ta biến đổi từng vết nứt trong đó. Khi con cảm thấy mình chẳng có gì để dâng lên, hãy nhớ rằng ta quý trọng một tấm lòng tan vỡ hơn mọi lễ vật giàu sang của thế gian. Có những ngày con sẽ bước đi giữa nắng ấm, nhưng cũng có ngày con phải đối diện bão tố, và cả hai đều là phần cần thiết của hành trình đức tin. Ta không hứa con sẽ luôn được đi trên con đường bằng phẳng, nhưng ta hứa sẽ luôn đi cùng, để không một khúc quanh nào có thể khiến con lạc mất. Con hãy nhớ, trong từng thử thách, ta đang dạy con kiên trì, và trong từng nỗi đau, ta đang mở ra cơ hội để con trải nghiệm tình yêu sâu sắc hơn. Mọi điều con chịu đựng hôm nay, nếu đặt trong tay ta, sẽ trở thành chất liệu cho những phép lạ ngày mai mà con không thể hình dung trước. Đừng để tiếng nói của nghi ngờ cướp mất bình an, hãy để tiếng ta dẫn dắt, vì tiếng ấy luôn đưa con về nơi an toàn nhất. Có thể con nghĩ mình không đủ mạnh, nhưng con ơi, ta là sức mạnh của con, và khi con yếu đuối nhất, quyền năng ta được bày tỏ rõ ràng nhất. Hãy cho phép ta thay đổi cách con nhìn về khổ đau, từ một gánh nặng thành một nơi để con được gặp ta sâu hơn, thân mật hơn. Mỗi vết thương con mang theo, ta đều nhìn thấy, và mỗi vết thương ấy sẽ được ta chạm vào, để trở nên dấu ấn của sự chữa lành. Không một điều gì con trải qua là vô nghĩa, vì ta đang dùng tất cả để viết nên một câu chuyện đẹp, phản chiếu ánh sáng và lòng nhân từ của ta. Hãy kiên nhẫn, con ơi, vì hoa không nở ngay sau khi gieo, và mùa gặt chỉ đến khi thời gian đã đủ đầy như ta đã định. Ta đã đi trước con, chuẩn bị mọi điều, và cũng đang đi sau con để bảo vệ, và đi bên cạnh con để nâng đỡ khi con cần. Những lời hứa ta dành cho con vẫn đứng vững, bất chấp gió bão, bất chấp thời gian, và bất chấp mọi điều con đang thấy bằng đôi mắt hữu hạn của mình. Khi con không biết cầu nguyện thế nào, hãy thở, và ta sẽ lắng nghe, vì ta hiểu rõ cả những điều con chưa thể diễn đạt thành lời. Nếu con nhìn vào khổ đau và thấy sự kết thúc, hãy nhìn vào ta và thấy một khởi đầu mới, một con đường đầy ánh sáng đang mở ra. Con không phải là nạn nhân của hoàn cảnh, con là người được ta chọn, và ta đang biến đổi con để con trở thành lời chứng sống động của hy vọng. Hãy tin rằng không một ngày nào của con bị lãng phí trong tay ta, và mọi bước đi đều đưa con gần hơn đến sự trọn vẹn mà ta đã hứa. Con yêu dấu, ta biết con đã trải qua những ngày dài mệt mỏi, khi trái tim dường như không còn đủ sức để tin tưởng vào một điều tốt đẹp phía trước. Những ký ức đau đớn vẫn trở lại như cơn sóng, xô dạt tâm hồn con, khiến con phải tự hỏi liệu có ngày nào mình được sống trong bình an trọn vẹn hay không. Nhưng con ơi, ngay cả khi bóng tối bao phủ, ta vẫn ở bên, giữ ngọn lửa hy vọng không tắt, và chờ đợi con quay lại để nắm lấy tay ta. Ta không trách con vì đã yếu đuối, ta hiểu rằng khổ đau đủ mạnh để khiến con run rẩy, nhưng tình yêu ta đủ lớn để vực con dậy. Con cần biết rằng thử thách không phải là dấu chấm hết, mà là một trang mới đang được mở ra trong câu chuyện mà ta đang viết cho đời con. Những giọt lệ con rơi hôm nay sẽ không bị lãng phí, chúng sẽ trở thành dòng suối mát, tưới cho hạt giống đức tin trong lòng con nảy mầm mạnh mẽ. Ta đã nhìn thấy từng lần con cố gắng đứng lên, dù đôi chân run rẩy, và từng lần con vẫn bước đi, dù trái tim nặng trĩu ưu phiền. Khi thế gian không nhìn thấy giá trị của con, hãy nhớ rằng ta đã biết con từ trước khi hình thành, và đã chọn con cho một mục đích cao quý. Không một sự từ chối nào của con người có thể xóa bỏ sự tiếp nhận trọn vẹn mà ta dành cho con, và không một mất mát nào lấy đi tình yêu ấy. Còn hãy để ta chạm vào những vết thương sâu nhất, vì chỉ khi được ta chữa lành, chúng mới không còn quyền điều khiển cuộc đời con.
Dù cơn bão vẫn chưa tan, hãy tin rằng ta đang ở giữa nó, và không một con sóng nào có thể cuốn trôi con khỏi vòng tay ta. Con không cần phải hiểu mọi lý do, con chỉ cần tin rằng mọi điều ta làm đều vì lợi ích của con, ngay cả khi con chưa thể thấy kết quả. Có những lúc ta để con bước qua vùng tối, không phải để bỏ rơi, nhưng để con học cách nhận ra ánh sáng khi nó xuất hiện. Ta muốn con biết rằng sức mạnh thật sự được hình thành trong những mùa yếu đuối, và niềm tin vững vàng được rèn luyện qua từng giọt lệ kiên trì. Mỗi một bước đi của con, dù nhỏ bé, vẫn đưa con đến gần hơn với điều tốt lành mà ta đã chuẩn bị từ trước khi con biết mình cần nó. Đừng để tiếng nói của sợ hãi ngăn con tiến bước, hãy để lời ta là la bàn, chỉ cho con đường dẫn đến sự bình an thật sự. Còn hãy nhớ, những gì kẻ thù định dùng để hủy diệt con, ta có thể biến thành nền tảng vững chắc để con đứng lên mạnh mẽ hơn bao giờ hết. Không một đêm tối nào kéo dài mãi, và khi ánh sáng bình minh xuất hiện, con sẽ thấy tất cả những gì ta đã hứa đều trở thành sự thật. Ta ở đây không chỉ để dẫn con ra khỏi khổ đau, mà còn để biến đổi con, để con trở thành nguồn an ủi cho những người khác đang chịu tổn thương. Và con ơi, đừng quên rằng tình yêu ta dành cho con không bao giờ đổi thay. Dù ngày hôm qua con thế nào, hôm nay con vẫn thuộc về ta. Con yêu dấu, có những lúc con nhìn lại và tự hỏi tại sao con phải trải qua quá nhiều khổ đau. Nhưng con ơi, mọi điều đều có ý nghĩa trong ta. Ta đã ở cùng con trong từng đêm dài. Khi mọi người đã ngủ say, ta vẫn thức để canh giữ và lắng nghe từng tiếng thở nhẹ của con. Không một khoảng khắc nào của con trôi qua mà ta không hiện diện, và không một giọt lệ nào rơi mà ta không chạm đến. Con có thể nghĩ rằng khổ đau là dấu hiệu ta rời xa, nhưng thật ra, chính trong khổ đau, ta ở gần con hơn bao giờ hết. Những ngày u tối không phải để con bị nghiền nát, mà để con nhận ra sức mạnh tiềm ẩn khi ta bước đi cùng con qua từng thử thách. Ta biết con đã nhiều lần muốn buông bỏ, nhưng mỗi lần như vậy, ta lại gieo vào lòng con một tia hy vọng để con tiếp tục. Hy vọng ấy không dựa vào hoàn cảnh, mà dựa vào lời hứa bất biến của ta, rằng ta sẽ không bao giờ bỏ con một mình. Con đừng sợ khi thấy mình yếu đuối, vì chính lúc ấy, quyền năng ta được bày tỏ rõ ràng nhất, biến sự yếu đuối của con thành sức mạnh không thể lay chuyển. Ta muốn con tin rằng mọi thất bại không phải là dấu chấm hết, mà là bàn đạp để con bước vào một mùa mới đầy ân điển và phục hồi. Khi con thấy mọi thứ xung quanh sụp đổ, hãy nhìn lên, vì ta là đấng không bao giờ đổi thay, và là nền tảng vững chắc cho đời con. Mỗi lời ta phán đều mang sự sống, và khi con nắm giữ chúng, con sẽ có sức mạnh để đứng vững giữa những cơn gió mạnh nhất. Không một kế hoạch nào của kẻ thù có thể thành công chống lại con, khi con đặt niềm tin hoàn toàn nơi ta và bước đi theo sự dẫn dắt của ta. Con hãy để ta chữa lành từng vết thương sâu, và biến chúng thành câu chuyện để khích lệ những ai đang cần ánh sáng giữa đêm tối. Ta đã đặt trong con một kho báu, không ai có thể cướp, và ta sẽ bảo vệ nó cho đến ngày con bước vào trọn vẹn lời hứa. Đừng đánh giá giá trị của mình dựa trên lời nói của người khác, vì giá trị của con được định bởi tình yêu ta đã bày tỏ trên thập tự. Mỗi khi con cảm thấy mình không còn sức lực, hãy nhớ rằng ta chính là nguồn sống, và ta sẽ tuôn đổ sức mới cho con. Những lời ta phán không bao giờ trở về vô ích, chúng sẽ hoàn thành mục đích mà ta đã định, và đem lại kết quả tốt đẹp cho con. Khi con tiếp tục bước đi trong đức tin, con sẽ nhìn thấy những cánh cửa mới mở ra, những cơ hội mới, và những phép lạ bất ngờ xảy đến. Con hãy vững lòng, vì ta đã thắng thế gian, và trong ta, con cũng sẽ chiến thắng mọi khổ đau đang tìm cách đè bẹp con. Ta yêu con, và tình yêu này sẽ là nơi trú ẩn an toàn, là nguồn sức mạnh bền vững để con vượt qua mọi giông tố của cuộc đời. Con yêu dấu, ta nhìn thấy từng nhịp tim con đang mang nặng, những âu lo bủa vây, và những nỗi sợ âm thầm len lỏi vào từng giấc ngủ của con. Ta biết có những ngày con thức dậy, cảm giác như chẳng còn chút sức lực nào để đối diện với một ngày mới,
và ước gì có thể biến mất khỏi mọi áp lực. Nhưng con ơi, hãy tin rằng ngay cả trong những khoảnh khắc ấy, ta vẫn đang ở bên, thì thầm lời hy vọng vào sâu thẳm trái tim con. Ta không bao giờ đòi hỏi con phải mạnh mẽ một mình, bởi sức mạnh thật sự của con được tìm thấy khi con để ta trở thành điểm tựa vững chắc. Khi con cảm thấy gánh nặng quá lớn, hãy nhớ rằng ta đã mang lấy tất cả trên vai, để con có thể bước đi nhẹ nhàng hơn. Con đừng sợ nếu hôm nay con chưa thấy phép lạ, vì đôi khi phép lạ không đến như tiếng sấm, mà đến như cơn gió nhẹ khẽ lay cành lá. Ta muốn con kiên trì tin tưởng, vì mỗi khoảnh khắc con bám lấy ta, con đang được biến đổi, dù con chưa nhận ra ngay tức thì. Những lời ta hứa vẫn vững chắc, không thay đổi theo hoàn cảnh, và sẽ được ứng nghiệm đúng vào thời điểm hoàn hảo mà ta đã sắp đặt. Con đừng để quá khứ trói buộc, vì ta đã cất bỏ gánh nặng ấy và mở ra cho con một con đường mới đầy ánh sáng. Khi con nhìn lại, con sẽ thấy từng bước chân của mình đều được nâng đỡ bởi ân điển, và mỗi vết thương đều được chữa lành bằng tình yêu ta. Ta không chỉ muốn đưa con ra khỏi khổ đau, ta còn muốn làm mới tâm hồn con, để con sống trong tự do trọn vẹn. Mỗi ngày con trao quyền kiểm soát cho ta, là mỗi ngày con thấy mình nhẹ nhàng hơn, vì con biết mình không còn phải tự xoay sở một mình. Con sẽ nhận ra rằng sự bình an không đến từ việc mọi thứ hoàn hảo, mà đến từ việc con biết ta vẫn đang nắm chặt tay con. Khi giông tố nổi lên, con hãy nhìn vào ta, đừng nhìn vào sóng, vì ta là đấng có quyền truyền lệnh cho bão tố phải yên lặng. Ta đã thấy những lần con bật khóc trong im lặng, và ta cũng đã lau khô những giọt lệ ấy bằng sự hiện diện của ta. Không có khổ đau nào là vô ích khi nó được trao vào tay ta, vì ta có thể biến điều xấu nhất thành điều tốt lành nhất cho con. Con đừng nghĩ mình quá nhỏ bé để ta quan tâm, vì ta biết rõ từng sợi tóc trên đầu con, và biết cả những điều con chưa kịp nói ra. Ta đã đi trước để dọn đường, và đi sau để bảo vệ, đồng thời ở bên cạnh để cùng con vượt qua từng bước của hành trình này. Dù con đang ở trong thung lũng tối tăm, hãy nhớ rằng ta là ánh sáng, và ánh sáng ấy không thể bị bóng tối nuốt chửng. Và con ơi, khi con giữ vững niềm tin, con sẽ thấy phép màu không chỉ thay đổi hoàn cảnh, mà còn biến đổi chính con, để con mạnh mẽ và kiên định hơn bao giờ hết. Con yêu dấu, ta muốn con hiểu rằng mỗi thử thách con đang đối diện không phải để hủy diệt, mà để bày tỏ sức mạnh và lòng trung tín của ta cho con. Khi con thấy con đường phía trước quá mịt mù, hãy để ta là ngọn đèn soi, dẫn con từng bước, dù chỉ thấy ánh sáng vừa đủ cho hôm nay. Ta biết có lúc con sẽ tự hỏi, tại sao mọi thứ không diễn ra như con mong muốn, nhưng con ơi, ta luôn hành động theo cách tốt nhất cho con. Những điều ta làm có thể khác với mong đợi của con, nhưng khi nhìn lại, con sẽ biết rằng mọi việc đều được sắp đặt để mang lại điều tốt lành. Hãy kiên nhẫn chờ đợi, vì trong khi con đang đợi câu trả lời, ta đang chuẩn bị điều vượt xa cả những gì con dám cầu xin hoặc nghĩ đến. Không một lời cầu nguyện nào của con là vô ích, ngay cả những lời chỉ là tiếng thở dài, ta vẫn lắng nghe và ghi nhớ từng điều một. Ta yêu con không dựa trên thành tích, nhưng dựa trên chính con người con, và tình yêu ấy không hề dao động trước bất kỳ yếu đuối nào. Khi con mỏi mệt, hãy đến với ta, để ta nâng con lên và ban cho con sức mới vượt xa sức lực tự nhiên của chính con. Ta không bao giờ chậm trễ, ta luôn đúng giờ, vì thời gian của ta hoàn hảo, và con sẽ thấy mọi việc đến đúng lúc khi con sẵn sàng đón nhận. Con hãy giữ lòng tin nơi ta, dù mọi hoàn cảnh xung quanh đang gào thét bảo con bỏ cuộc, vì ta là đấng giữ lời hứa. Mỗi giọt lệ con rơi đều là hạt giống gieo xuống, và một ngày kia chúng sẽ nở thành những bông hoa của sự vui mừng và bình an. Hãy để ta viết câu chuyện của con, bởi ta là tác giả trọn vẹn, và mọi chương trong đời con sẽ kết thúc bằng sự tốt lành. Khi con cảm thấy cô đơn, hãy nhớ rằng ta ở ngay bên, không phải xa xôi, và con có thể trò chuyện với ta bất cứ lúc nào. Ta muốn con biết rằng
Sự hiện diện của ta là lời nhắc nhở rằng con chưa từng bị bỏ rơi, dù trong hoàn cảnh tăm tối nhất. Con không cần biết hết kế hoạch, chỉ cần biết Đấng đang nắm giữ kế hoạch ấy và tin rằng ta không bao giờ làm hại con. Mỗi bước con bước đi trong đức tin là một lời tuyên bố rằng con tin vào tình yêu và sự quan phòng của ta, bất chấp mọi điều mắt thấy. Khi con lạc lối, ta sẽ tìm kiếm cho đến khi tìm thấy, và khi con yếu đuối, ta sẽ ẵm con qua những đoạn đường con không thể tự bước. Con hãy yên tâm rằng khổ đau không kéo dài mãi, vì ta đã định sẵn ngày chúng chấm dứt và niềm vui mới sẽ đến thay thế. Dù con đang ở giai đoạn nào của hành trình, ta vẫn yêu con, dẫn dắt con và chuẩn bị cho con những điều tốt lành nhất phía trước. Và con ơi, hãy luôn nhớ rằng tình yêu ta là điều duy nhất không bao giờ thay đổi, là ngọn nguồn của mọi sự bình an con cần. Con yêu dấu, ta đã thấy con bước đi qua những ngày đầy bão tố, nhưng vẫn giữ trong lòng một tia hy vọng mong manh, dù đôi khi con muốn buông bỏ tất cả. Ta hiểu từng nỗi đau sâu kín mà con không nói ra, từng tiếng thở dài trong đêm tối, và từng giọt lệ lặng lẽ rơi xuống mà không ai hay biết. Ngay cả khi con cảm thấy chẳng còn sức lực để tiếp tục, ta vẫn đang nâng đỡ, bao phủ con bằng đôi tay mạnh mẽ và vòng tay đầy yêu thương của ta. Con không cần phải tìm kiếm sự chấp nhận từ người đời, vì con đã được ta yêu thương và chấp nhận trọn vẹn ngay từ trước khi con nhận ra điều đó. Những khổ đau con đang chịu hôm nay không phải là phần cuối câu chuyện, chúng chỉ là chương tạm thời trước khi trang mới rực rỡ được mở ra. Khi con cảm thấy cô đơn giữa đám đông, hãy nhớ rằng ta luôn ở bên, là người bạn không bao giờ rời bỏ và luôn lắng nghe mọi lời con nói. Không một hoàn cảnh nào có thể làm thay đổi tình yêu ta, và không một thử thách nào đủ lớn để khiến ta từ bỏ kế hoạch dành cho con. Ta muốn con nhìn mọi khó khăn như cơ hội để thấy bàn tay ta hành động, và mọi thất bại như bước đệm dẫn con đến chiến thắng. Mỗi bước con đi cùng ta đều mang ý nghĩa, dù con không thấy ngay, vì ta luôn làm việc âm thầm để mọi điều trở nên tốt đẹp nhất cho con. Khi con yếu đuối, đừng xấu hổ, vì ta vui mừng khi con đến gần, trao cho ta gánh nặng và để ta làm phần việc vượt quá sức con. Con hãy tin rằng ta đang dẫn dắt con đến nơi mà bình an và niềm vui sẽ thay thế mọi nước mắt, và nơi đó sẽ trở thành mái nhà của con. Ta không hứa rằng con sẽ không bao giờ gặp bão tố, nhưng ta hứa rằng con sẽ không bao giờ phải đối diện một mình giữa bão tố ấy. Ngay cả khi con không thấy ta, ta vẫn đang làm việc, và khi thời điểm đến, con sẽ hiểu vì sao ta đã sắp xếp mọi điều như vậy. Đừng sợ hãi khi phải chờ đợi, vì trong khoảng thời gian ấy, ta đang chuẩn bị con trở nên mạnh mẽ hơn và sẵn sàng nhận lãnh những điều ta ban. Mỗi lời ta phán là hạt giống, và khi con giữ chúng trong lòng, chúng sẽ nảy mầm, đơm hoa kết trái vào mùa ta định. Khi cánh cửa này đóng lại, ta sẽ mở ra cánh cửa khác, và con sẽ thấy cánh cửa mới ấy đẹp hơn mọi gì con từng mong đợi. Con không cần cố gắng làm mọi thứ một mình, vì ta chưa bao giờ định để con gánh vác tất cả gánh nặng của cuộc đời này. Ta đã thấy những lần con gục ngã và tự trách, nhưng con ơi, ta không nhìn con qua những lần vấp ngã, mà qua tiềm năng và giá trị ta đặt để trong con. Nếu con tin tưởng và bước đi cùng ta, con sẽ thấy khổ đau chỉ là cầu nối đưa con đến một mùa mới tràn đầy phước hạnh và sự sống. Và con ơi, hãy khắc ghi rằng tình yêu ta sẽ mãi là nguồn sức mạnh để con bước tiếp, dù con đang ở bất cứ hoàn cảnh nào trong cuộc đời. Con yêu dấu, ta muốn con nhớ rằng mọi điều con trải qua không hề vô nghĩa, bởi ta có thể dùng tất cả để biến đổi và làm mạnh mẽ tấm lòng của con. Khi con đối diện với những ngày tưởng chừng quá sức chịu đựng, hãy nhìn vào ta, vì ta là nguồn sức mạnh và sự bình an không bao giờ cạn kiệt. Không một giây phút nào con phải bước đi trong bóng tối một mình, vì ta luôn đi bên, dẫn dắt và che chở con bằng bàn tay quyền năng của ta. Những vết thương sâu nhất trong lòng con sẽ trở thành nơi ta trồng hạt giống của sự chữa lành, và từ đó nở ra hoa trái của niềm hy vọng mới.
Con đừng sợ khi thấy mình yếu đuối, bởi chính lúc đó quyền năng ta được bày tỏ rõ ràng nhất và sức mạnh thật sự được tuôn tràn trong con. Ta đã định cho mỗi mùa của đời con có mục đích riêng, và cả những mùa khó khăn cũng mang theo những bài học quý giá mà con cần để trưởng thành. Nếu con kiên trì bước đi cùng ta, con sẽ nhận ra những điều từng khiến con khóc sẽ trở thành lý do khiến con ca ngợi. Khi gió bão nổi lên, con hãy đứng vững trên lời hứa của ta, vì lời ấy sẽ là mỏ neo giữ tâm hồn con không bị cuốn trôi. Ta chưa bao giờ hứa rằng con sẽ không khóc, nhưng ta đã hứa sẽ lau khô mọi giọt lệ và thay thế chúng bằng niềm vui không phai tàn. Ngay cả khi người khác không tin vào con, ta vẫn tin, bởi ta thấy được tiềm năng và vẻ đẹp mà chính ta đã đặt để trong con. Mỗi bước con đi trong đức tin đều khiến bóng tối phải lùi xa và mở ra những cánh cửa mà trước đây con chưa từng dám nghĩ đến. Ta muốn con biết rằng không một lời cầu nguyện nào bị lãng quên, và ta vẫn đang hành động ngay cả khi con chưa thấy câu trả lời. Khi con mệt mỏi, hãy nghỉ ngơi trong vòng tay ta, vì ở đó con sẽ tìm thấy sự an ủi và sức mới để tiếp tục hành trình. Con không cần phải tự chứng minh giá trị của mình, bởi giá trị con đã được ấn định khi ta gọi con là con yêu dấu của ta. Những thử thách hôm nay sẽ trở thành lời chứng cho ngày mai rằng ta là đấng giữ lời hứa và không bao giờ bỏ rơi những ai thuộc về Ngài. Khi con ở giữa ngã ba đường, ta sẽ chỉ cho con lối đi, và con sẽ thấy rõ ràng rằng đó là con đường dẫn đến sự sống. Đừng để nỗi sợ điều khiển bước chân con, hãy để niềm tin dẫn dắt, vì niềm tin nơi ta sẽ không bao giờ khiến con thất vọng. Ta yêu con bằng tình yêu không điều kiện, và tình yêu ấy sẽ mãi là bức tường bảo vệ con trước mọi mũi tên của sự tuyệt vọng. Khi con nhìn lại, con sẽ thấy bàn tay ta đã luôn ở đó, hướng dẫn, nâng đỡ và dẫn con đi qua từng cơn bão trong đời. Và con ơi, hãy khắc sâu trong lòng rằng ta sẽ luôn ở bên cho đến khi con hoàn tất hành trình và bước vào sự vinh quang ta đã hứa. Con yêu dấu, ta nhìn thấy những bước chân thận trọng của con khi con tiến lên nhưng vẫn còn lo sợ, vì những vết thương cũ vẫn để lại dấu ấn sâu đậm. Ta hiểu rằng con không muốn bị tổn thương thêm lần nữa, và chính vì vậy con bước đi chậm rãi, mong tìm sự an toàn giữa thế giới đầy biến động này. Nhưng con ơi, ta muốn con biết rằng sự an toàn thật sự không nằm ở việc tránh né, mà ở việc ở trong vòng tay ta mọi lúc mọi nơi. Khi con ở gần ta, mọi cơn bão đều trở nên nhỏ bé, và mọi nỗi sợ sẽ tan biến, vì tình yêu ta mạnh mẽ hơn mọi điều con phải đối diện. Con không cần phải tự mình tìm cách chống đỡ, vì ta chính là thành lũy kiên cố, là nơi ẩn náu vững chắc khi con cảm thấy mình bị bao vây. Ta chưa từng để một kẻ thù nào thắng thế trước con khi con nắm chặt tay ta và bước đi trong niềm tin không lay chuyển. Khi con nhìn thấy bức tường chắn trước mắt, hãy tin rằng ta có thể mở ra con đường ngay giữa đó, như ta đã từng làm cho dân ta. Con sẽ nhận ra rằng điều tưởng như bất khả thi lại trở nên có thể khi ta hành động, vì không gì có thể giới hạn quyền năng của ta. Ta muốn con nhìn thử thách như một cơ hội để thấy phép lạ, và nhìn khổ đau như một lời mời gọi để con đến gần ta hơn. Khi con yếu đuối, ta sẽ là sức mạnh. Khi con mệt mỏi, ta sẽ là hơi thở. Và khi con lạc lối, ta sẽ là ánh sáng. Không một ngày nào của con bị lãng phí, vì ngay cả những ngày đầy nước mắt, ta cũng đang dùng để chuẩn bị cho con một mùa vui mừng mới. Con đừng để quá khứ định nghĩa tương lai, vì ta đã làm mới tất cả, và lời hứa ta dành cho con vẫn nguyên vẹn, bất chấp mọi lỗi lầm. Ta không chỉ ở cùng con khi con thành công, mà cả khi con vấp ngã, để nâng con dậy và nhắc rằng con vẫn thuộc về ta. Khi con thấy con đường dài và dốc, hãy nhớ rằng mỗi bước nhỏ đều đưa con gần hơn đến sự trọn vẹn và bình an ta đã định sẵn. Ta sẽ không bao giờ bỏ rơi con giữa chừng, vì ta là đấng hoàn tất mọi điều ta đã bắt đầu trong đời con. Những lời ta phán là nền tảng vững chắc, và khi con đứng trên nền tảng ấy,
con sẽ không bị rung chuyển dù cơn bão mạnh đến đâu. Khi mọi người rời bỏ, ta vẫn ở lại. Khi mọi hy vọng tắt ngấm, ta vẫn thắp sáng. Và khi mọi sức lực cạn kiệt, ta vẫn ban sức mới. Con là người mà ta yêu, không phải vì những gì con làm được, mà vì con là con của ta, được tạo dựng với mục đích cao quý và độc nhất. Hãy để ta đồng hành cùng con qua mọi chặng đường, để con biết rằng không một khoảnh khắc nào con phải đối diện khổ đau mà không có ta bên cạnh. Và con ơi, hãy tin rằng mọi điều ta đã hứa sẽ được ứng nghiệm, vì ta là đấng trung tín, không bao giờ thất hứa với những ai thuộc về Ngài. Con yêu dấu, ta biết có những lúc con tự hỏi liệu con có thể bước tiếp hay không, khi con đường trước mặt dường như dài vô tận và đầy bóng tối. Nhưng con ơi, ta muốn con nhớ rằng bóng tối không phải là điểm đến, nó chỉ là quãng đường tạm thời trước khi bình minh của hy vọng xuất hiện. Ta đã đi trước để dọn sạch những chướng ngại mà con chưa nhìn thấy, và cũng đi sau để bảo vệ con khỏi những điều con không thể lường trước. Khi con thấy mình cô đơn, hãy quay về với ta, vì ta là nơi con được yêu thương vô điều kiện và được chấp nhận hoàn toàn, bất kể hoàn cảnh nào. Không một lời cầu nguyện nào của con rơi vào khoảng không, dù chỉ là những tiếng thở dài, ta vẫn lắng nghe và đáp lại theo cách tốt nhất. Ta muốn con kiên trì đứng vững, vì sự kiên trì sẽ rèn luyện đức tin, và đức tin sẽ mở ra những cánh cửa dẫn con đến sự tự do và phước hạnh. Mỗi thử thách con đang đối diện là cơ hội để ta bày tỏ sức mạnh, và là nơi con có thể kinh nghiệm tình yêu sâu sắc hơn bao giờ hết. Khi con mỏi mệt, ta sẽ là hơi thở mới. Khi con mất phương hướng, ta sẽ là ánh sáng. Và khi con gục ngã, ta sẽ là bàn tay nâng đỡ. Không một điều gì có thể tách con ra khỏi tình yêu ta, dù là thử thách, nguy hiểm hay bất cứ điều gì khác trong cuộc sống này. Ta biết con đã khóc nhiều lần vì những điều ngoài tầm kiểm soát, nhưng con ơi, không gì vượt khỏi sự tể trị của ta. Khi con đặt niềm tin vào ta, con đang đặt mình vào nền tảng vững chắc, và không một cơn bão nào có thể cuốn trôi con khỏi đó. Ta muốn con nhìn mọi nỗi đau như một lời mời gọi để đến gần ta, và mọi giọt lệ như hạt giống của sự vui mừng trong tương lai. Mỗi ngày con chọn ở lại trong sự hiện diện của ta là mỗi ngày con đang bước gần hơn đến lời hứa và kế hoạch hoàn hảo ta đã định. Ta không chỉ muốn thay đổi hoàn cảnh, mà còn muốn biến đổi tấm lòng con, để con được tự do, mạnh mẽ và đầy bình an. Con không phải chiến đấu một mình, vì ta đã đặt những người sẽ nâng đỡ con, và chính ta sẽ luôn ở bên, giữ cho con không bị ngã quỵ. Khi con nhớ lại những lần ta đã giải cứu, hãy để điều đó trở thành sức mạnh giúp con tin rằng ta sẽ làm điều ấy lần nữa. Đừng để sợ hãi cầm giữ trái tim con, hãy để tình yêu ta lấp đầy, vì tình yêu ấy xua tan mọi lo lắng và nghi ngờ. Ta yêu con bằng tình yêu đời đời, không bắt đầu ở hiện tại và cũng không kết thúc trong tương lai, nhưng tồn tại mãi mãi. Và con ơi, hãy tin rằng mọi điều con đang trải qua hôm nay sẽ dẫn con đến một kết thúc tốt đẹp hơn con từng dám cầu xin hoặc tưởng tượng. Con yêu dấu, ta đã nhìn thấy những bước chân con đi qua mùa khô hạn, khi lòng tin dường như khô cạn và hy vọng chỉ còn lại như tia sáng yếu ớt. Nhưng con ơi, ngay cả khi con cảm thấy mình chẳng còn gì, ta vẫn thấy nơi con một hạt giống đức tin, đủ để ta dùng và làm nảy mầm sự sống mới. Khi mọi thứ xung quanh dường như sụp đổ, hãy nhớ rằng ta vẫn đứng vững, và chính nơi ta, con sẽ tìm được sự an toàn tuyệt đối. Ta muốn con biết rằng khổ đau không phải là kết thúc, mà là khởi đầu cho một hành trình sâu sắc hơn trong tình yêu và sự hiện diện của ta. Những ngày con khóc trong im lặng, ta đã ở đó, gom từng giọt lệ vào bình, và ghi nhớ từng nỗi đau để biến thành điều tốt lành. Không một lời cầu nguyện nào bị lãng quên, dù con không thấy câu trả lời ngay, bởi ta luôn hành động đúng thời điểm và theo cách hoàn hảo nhất. Còn hãy nhớ, sức mạnh thật sự không đến từ việc con không bao giờ vấp ngã, mà từ việc con biết đứng lên và nắm chặt tay ta mỗi lần ngã. Ta không mong con phải tỏ ra mạnh mẽ trước mặt mọi người, ta chỉ muốn con thật lòng đến với ta,
với tất cả yếu đuối và mong manh của mình. Khi con không biết phải bước đi hướng nào, hãy dừng lại và lắng nghe, vì ta sẽ hướng dẫn con bằng tiếng nói êm dịu của ta. Ta đã đi trước để chuẩn bị mọi điều, và ta cũng đi sau để bảo vệ, để không một điều gì có thể cướp mất con khỏi tay ta. Mỗi khi con thấy mình ở ngã rẽ khó khăn, hãy tin rằng ta đang đặt trước con đường dẫn đến sự sống, bình an và phước hạnh thật sự. Con không cần phải hiểu hết mọi kế hoạch, vì chỉ cần biết Đấng đang nắm giữ kế hoạch đó và tin rằng Ngài luôn làm điều tốt nhất. Ta muốn con tin rằng ngay cả khi con không cảm nhận được, ta vẫn đang hành động để biến đổi hoàn cảnh và trái tim con. Khi con mệt mỏi, ta sẽ là sức mạnh. Khi con lo sợ, ta sẽ là bình an. Khi con yếu đuối, ta sẽ là chỗ dựa vững vàng. Không một cơn bão nào có thể kéo dài mãi, và khi mặt trời của ta xuất hiện, nó sẽ xua tan mọi bóng tối và sưởi ấm lại trái tim con. Hãy để ta bước vào những phần đời con muốn che giấu, vì ta không đến để lên án, mà đến để chữa lành và phục hồi. Mỗi ngày con chọn ở gần ta là mỗi ngày con tìm lại được niềm vui, và mỗi bước đi với ta sẽ dẫn con đến tự do thật sự. Ta yêu con bằng tình yêu không điều kiện, và tình yêu ấy sẽ không bao giờ thay đổi, bất kể hoàn cảnh hay thời gian có trôi đi thế nào. Và con ơi, hãy nhớ rằng hành trình này chưa kết thúc, và chương mới ta đang viết sẽ rực rỡ hơn bất cứ điều gì con từng trải qua. Con yêu dấu, ta muốn con biết rằng mọi thử thách hiện tại chỉ là tạm thời, và vinh quang sắp đến sẽ lớn hơn bất kỳ đau đớn nào con từng chịu. Khi con cảm thấy mình yếu đuối nhất, đó là lúc ta ở gần nhất, nâng con lên và bao phủ con bằng sự hiện diện đầy quyền năng và tình yêu của ta. Không một giọt lệ nào của con rơi vô ích, bởi ta ghi nhớ từng giọt và biến chúng thành hạt giống cho mùa gặt vui mừng trong tương lai. Ta đã thấy con giữ vững đức tin ngay cả khi mọi thứ xung quanh sụp đổ, và điều đó quý giá hơn vàng bạc trước mặt ta. Con đừng lo sợ về ngày mai, vì ta đã ở đó, chuẩn bị mọi điều tốt lành để con bước vào với sự tự tin và bình an. Khi con không hiểu lý do của khổ đau, hãy nhớ rằng ta nhìn thấy bức tranh toàn cảnh, và mọi chi tiết đều nằm trong sự tể trị của ta. Mỗi lời ta hứa là chắc chắn, và khi con nắm giữ chúng, con sẽ đứng vững ngay cả khi gió bão mạnh nhất cố gắng quật ngã con. Ta không để con chiến đấu một mình, vì ta đã đặt xung quanh con những người sẽ cùng nâng đỡ và đồng hành qua mọi thung lũng tối tăm. Con hãy để quá khứ ở lại phía sau, vì ta đang mở ra một con đường mới, nơi bình an và hy vọng luôn chờ đón con phía trước. Ngay cả khi con cảm thấy cô đơn, ta vẫn đang ở bên, thì thầm vào lòng con rằng con không bị bỏ rơi và không bao giờ bị quên lãng. Ta biết có những lúc con nghi ngờ bản thân, nhưng con ơi, ta thấy trong con một sức mạnh tiềm ẩn mà chính ta đã đặt để. Khi con đối diện với ngọn núi lớn, đừng nhìn vào độ cao, hãy nhìn vào ta, vì ta là Đấng có thể rời núi và mở đường. Ta muốn con tin rằng mọi điều con đang trải qua sẽ hợp lại, làm nên một bức tranh tuyệt đẹp phản chiếu ân điển và lòng nhân từ của ta. Khi cánh cửa này đóng lại, ta sẽ mở cánh cửa khác tốt hơn, và con sẽ hiểu tại sao ta không cho con điều con từng mong muốn. Không một thế lực nào có thể tách con ra khỏi tình yêu của ta, và không một hoàn cảnh nào có thể phá hủy kế hoạch ta dành cho con. Mỗi bước con bước đi trong đức tin đều khiến bóng tối phải lùi xa, và ánh sáng ta sẽ chiếu rọi con đường con đang đi. Con đừng bỏ cuộc khi chưa thấy kết quả, vì thời điểm của ta luôn hoàn hảo và sẽ đem đến sự đáp lời vượt quá điều con cầu xin. Ta yêu con bằng tình yêu không đổi rời, và tình yêu ấy sẽ mãi là nguồn sức mạnh để con bước tiếp trong mọi hoàn cảnh. Và con ơi, hãy nhớ rằng câu chuyện đời con vẫn đang được viết, và chương tiếp theo sẽ rực sáng với những phép lạ ta đã chuẩn bị sẵn cho con. Con yêu dấu, ta đã thấy con kiên trì bước đi qua những ngày khó khăn, dù trái tim nặng trĩu và đôi chân tưởng chừng không thể tiếp tục thêm một bước nào nữa. Ta biết có những khoảnh khắc con muốn bỏ cuộc, khi những thử thách chồng chất như ngọn núi cao chắn ngang lối,
khiến con cảm thấy mình nhỏ bé và bất lực. Nhưng con ơi, chính trong lúc con yếu đuối nhất, ta ở gần nhất, ôm con trong vòng tay yêu thương và truyền cho con sức mạnh vượt qua mọi trở ngại. Ta chưa từng hứa rằng con sẽ tránh được mọi giông tố, nhưng ta đã hứa sẽ cùng con đi qua từng cơn bão và không bao giờ bỏ rơi con. Khi con nhìn thấy bóng tối dày đặc, hãy nhớ rằng ánh sáng ta vẫn đang chiếu, dù mắt con chưa thể nhận ra, nhưng nó đủ mạnh để dẫn đường. Con không cần phải lo lắng về những gì phía trước, vì ta đã đi trước để chuẩn bị mọi điều tốt lành cho con, từng chi tiết nhỏ nhất cũng không bị bỏ sót. Ta muốn con tin tưởng rằng không một giây phút nào của con bị bỏ phí, bởi mọi điều con trải qua đều đang góp phần hình thành con người mà ta muốn con trở thành. Khi con yếu sức, ta sẽ là nguồn lực. Khi con lạc hướng, ta sẽ là kim chỉ nam. Và khi con đau buồn, ta sẽ là niềm an ủi dịu dàng. Không một vết thương nào của con là quá sâu để ta không thể chữa lành, và không một mất mát nào mà ta không thể biến thành điều tốt đẹp. Con hãy để ta biến đổi cách con nhìn về hoàn cảnh, từ tuyệt vọng thành hy vọng, từ sợ hãi thành đức tin, và từ yếu đuối thành sức mạnh. Ta đã thấy con đứng dậy nhiều lần sau khi ngã, và điều đó khiến thiên đàng vui mừng, bởi mỗi lần đứng dậy là một chiến thắng trước bóng tối. Mỗi lời ta phán là chân lý, và khi con nắm giữ chúng, con sẽ đứng vững bất kể gió bão có mạnh đến đâu. Ta muốn con hiểu rằng hành trình này không chỉ để con vượt qua khổ đau, mà còn để con biết ta sâu sắc hơn và tin cậy ta trọn vẹn hơn. Khi con nhớ lại những lần ta đã giải cứu, hãy để điều đó trở thành sức mạnh giúp con tiếp tục tin vào sự thành tín của ta hôm nay. Không một kế hoạch nào của kẻ thù có thể thành công khi con ở trong ta, vì ta là đấng bảo vệ con khỏi mọi mưu kế. Con đừng để quá khứ cầm giữ, vì ta đã rửa sạch và làm mới, mở ra một tương lai đầy bình an và niềm vui dành cho con. Khi con mỏi mệt, hãy ngồi lại trong sự hiện diện của ta, để tìm thấy sự nghỉ ngơi và sức mạnh mới cho chặng đường tiếp theo. Ta yêu con không vì con mạnh mẽ, mà vì con là con của ta, và tình yêu ấy sẽ không bao giờ thay đổi dù bất cứ điều gì xảy ra. Và con ơi, hãy nhớ rằng những gì con đang trải qua hôm nay chỉ là bước đệm để con bước vào mùa mới rực rỡ mà ta đã chuẩn bị. Con yêu dấu, ta biết con đã trải qua nhiều ngày mà tâm hồn trĩu nặng, và đôi mắt con đã mỏi mệt vì tìm kiếm một ánh sáng ở cuối con đường. Nhưng con ơi, ánh sáng ấy chưa bao giờ tắt, nó vẫn luôn cháy sáng trong ta, chỉ chờ con quay lại để nhận lấy sự ấm áp và hy vọng. Khi con cảm thấy mình bị lạc lối, ta vẫn ở ngay bên, nắm chặt tay con, để con biết rằng con không bao giờ phải đi một mình. Ta muốn con tin rằng mọi bước đi của con, dù chậm hay nhanh, đều được ta ghi nhận và dẫn đến mục tiêu ta đã định sẵn cho con. Không một thử thách nào là vô nghĩa, vì ta đang dùng tất cả để rèn luyện đức tin và làm mạnh mẽ trái tim con trước những cơn gió lớn. Khi con yếu đuối, ta sẽ là sức mạnh. Khi con nghi ngờ, ta sẽ là sự chắc chắn. Và khi con sợ hãi, ta sẽ là sự bình an. Ta biết con đã nhiều lần tự hỏi tại sao khổ đau lại đến, nhưng con ơi, chính qua khổ đau, con mới thấy rõ tình yêu và sự hiện diện của ta. Mỗi giọt lệ con rơi là một lời cầu nguyện thầm lặng, và ta không bỏ qua bất kỳ giọt nào, vì chúng quý giá trước mặt ta. Con không cần phải chứng minh giá trị của mình, vì giá trị ấy đã được ta định ra từ trước khi con được hình thành trong lòng mẹ. Khi con đối diện với bức tường tưởng chừng không thể vượt qua, hãy nhớ rằng ta là đấng có thể mở ra con đường ngay giữa nơi không có lối. Ta không bao giờ để con chịu thử thách vượt quá sức mình, và ta luôn ban sức mới đúng lúc con cần để tiếp tục hành trình. Hãy để ta thay đổi cách con nhìn về nghịch cảnh, từ một gánh nặng trở thành một cơ hội để trải nghiệm quyền năng và sự thành tín của ta. Khi con mỏi mệt, hãy ở yên trong sự hiện diện của ta, để tìm lại sự an ủi, và để trái tim con được phục hồi từng chút một. Con sẽ thấy rằng ngay cả trong bóng tối,
vẫn có những tia sáng nhỏ bé dẫn đường, và chúng chính là lời ta đã gieo trong lòng con. Không một kế hoạch nào của kẻ thù có thể phá hủy những gì ta đã định, vì ta là đấng bảo vệ và giữ gìn con đến cuối cùng. Khi con không thể bước đi, ta sẽ ẵm con trên đôi vai, để con vẫn tiếp tục hành trình mà không bị bỏ lại phía sau. Ta yêu con không vì con hoàn hảo, mà vì con thuộc về ta, và tình yêu ấy sẽ không bao giờ phai mờ. Hãy tin rằng khổ đau hôm nay chỉ là tạm thời, và niềm vui sắp đến sẽ lớn hơn tất cả những gì con đã mất. Và con ơi, chương tiếp theo của câu chuyện đời con sẽ được viết bằng ánh sáng, niềm vui và phước hạnh ta đã chuẩn bị sẵn cho con. Con yêu dấu, hành trình mà con đã đi qua không hề dễ dàng, nhưng từng bước đều là minh chứng cho lòng kiên trì và niềm tin con đã đặt nơi ta. Ta đã thấy những ngày con mệt mỏi đến mức muốn buông bỏ, nhưng vẫn chọn bước tiếp, vì sâu trong lòng con biết ta đang nắm giữ câu chuyện đời mình. Những khổ đau không làm con yếu đi, mà chỉ khiến con thêm mạnh mẽ, bởi trong từng giọt lệ, con đã học cách dựa vào ta nhiều hơn. Khi con nhìn lại, con sẽ thấy bàn tay ta ở khắp mọi nơi, từ những chiến thắng rực rỡ cho đến những thất bại tưởng chừng như làm con gục ngã. Con đã không một mình trong bất kỳ khoảnh khắc nào, vì ta chưa từng rời xa, và tình yêu ta chưa từng phai nhạt một giây phút nào. Ta muốn con biết rằng câu chuyện đời con chưa kết thúc, và chương tiếp theo sẽ đầy ánh sáng, sự vui mừng và phước hạnh không thể đo đếm. Khi con giữ đức tin, ngay cả khi không thấy lối ra, con đang làm rung động thiên đàng và khiến bóng tối phải lùi bước. Mỗi lời ta hứa sẽ thành hiện thực, không phải vì con xứng đáng, nhưng vì ta là đấng trung tín và luôn giữ lời hứa đến cùng. Con ơi, hãy để trái tim con tiếp tục mở ra với ta, và đừng sợ chia sẻ câu chuyện của mình để khích lệ những người đang cần hy vọng. Và nếu hôm nay con đang nghe những lời này, hãy để lại đôi lời trong phần bình luận, như một lời chứng về điều ta đang làm trong đời con. Không một lời chứng nào là nhỏ bé, vì ta có thể dùng chúng để chạm đến những tâm hồn đang mỏi mệt và cần ánh sáng. Ta biết con đã phải hy sinh nhiều để giữ vững đức tin, nhưng con ơi, phần thưởng dành cho con sẽ lớn hơn mọi điều con có thể tưởng tượng. Khi con bước tiếp, hãy nhớ rằng ta không chỉ dẫn đường, mà còn bước song song, để mỗi bước con đi đều đầy an ủi và sức mạnh. Con hãy tin rằng khổ đau sẽ lùi lại phía sau, và một mùa mới của sự chữa lành, vui mừng và trọn vẹn sẽ sớm đến với con. Ta đã chuẩn bị sẵn bàn tiệc trước mặt kẻ thù, và nâng chén con tràn đầy, để mọi người biết rằng con thuộc về ta. Ngay cả khi con bước qua thung lũng tối, ánh sáng ta vẫn bao phủ, để không một bóng tối nào có thể nuốt chửng linh hồn con. Con không chỉ là người sống sót sau bão tố, con là nhân chứng sống động về sự thành tín, quyền năng và tình yêu bền vững của ta. Mỗi ngày con chọn tin cậy ta là mỗi ngày con gieo hạt giống cho một mùa gặt đầy ân điển và sự sống. Và con ơi, hãy bước vào tương lai với niềm tin vững vàng, vì ta đang chờ đón con với vòng tay rộng mở và trái tim đầy yêu thương. Con yêu dấu, hành trình mà ta và con đã cùng đi qua sẽ mãi là minh chứng rằng tình yêu có thể vượt qua mọi bão tố và biến đổi mọi hoàn cảnh thành điều tốt lành. Ta biết con đã trải qua nhiều đêm dài không ngủ, trăn trở với những câu hỏi không có lời giải. Nhưng con ơi, ta chưa từng rời bỏ con một giây phút nào. Mỗi bước con đi, dù mạnh mẽ hay run rẩy, đều được ta nâng đỡ và ghi nhớ, vì từng bước đó là một phần của câu chuyện chiến thắng mà ta đang viết. Con đã chiến đấu không chỉ bằng sức riêng, mà bằng niềm tin và sự hiện diện của ta, và điều đó khiến thiên đàng vui mừng hơn con có thể tưởng tượng. Hãy nhìn lại và thấy rằng mọi điều tưởng chừng như là thất bại đều trở thành nền tảng để ta xây dựng trong con sức mạnh và lòng kiên định không thể lay chuyển. Con ơi, hãy tiếp tục chia sẻ hành trình này, vì câu chuyện của con sẽ là ngọn đèn soi cho những tâm hồn đang lạc bước trong đêm tối. Nếu con sẵn sàng, hãy để lại đôi lời trong phần bình luận, như một hạt giống đức tin để khích lệ người khác bước đi cùng ta.
Không một lời làm chứng nào là vô ích, vì ta có thể dùng những lời nhỏ bé nhất để thay đổi cả cuộc đời của một người đang cần sự hy vọng. Ta đã chuẩn bị cho con một tương lai đầy hứa hẹn, và mỗi ngày con sống trong sự hiện diện của ta là một ngày con đang bước gần hơn đến phước hạnh trọn vẹn. Khi con mỏi mệt, hãy nhớ rằng ta là nơi nghỉ ngơi. Khi con mất hướng, ta là ánh sáng. Và khi con nghi ngờ, ta là sự đảm bảo. Con không cần phải lo lắng về điều gì sẽ đến, vì ta đã ở đó, đứng sẵn để đón con với vòng tay rộng mở và tình yêu không đổi thay. Những cánh cửa mới sẽ mở ra, và con sẽ thấy phép lạ không chỉ thay đổi hoàn cảnh, mà còn thay đổi chính con thành người mà ta đã định. Mỗi lời ta phán là một viên đá vững chắc, và khi con đứng trên đó, con sẽ không bị lung lay bởi bất kỳ cơn gió nào. Con ơi, hãy để tiếng nói của ta lớn hơn tiếng nói của sợ hãi, vì tiếng ta sẽ luôn dẫn con đến sự bình an và hướng đi đúng. Ngay cả khi con chưa thấy kết quả, hãy tin rằng ta vẫn đang làm việc, và thời điểm của ta sẽ luôn hoàn hảo, không sớm cũng không muộn. Ta yêu con không chỉ vì con đã tin, mà vì con đã dám bước đi, ngay cả khi đôi chân run rẩy và tầm nhìn bị che phủ. Khi con bước ra khỏi khổ đau, con sẽ mang theo không chỉ sự tự do, mà còn mang theo lời chứng sống động về quyền năng và ân điển ta. Và con ơi, hãy sống mỗi ngày như một minh chứng cho tình yêu ta, để những người nhìn vào con sẽ thấy ta và khao khát được biết đến ta. Chặng đường phía trước vẫn còn nhiều điều mới mẻ, và ta sẽ cùng con viết tiếp câu chuyện cho đến khi con bước vào sự vinh quang ta đã hứa ban.